Hello mọi người, xem video hay thì hãy đăng ký thành hội viên, like, tìm và comment ngay nhé. Tôi rõ ràng đã trỗi dậy ôn dịch chi thần cấp 3 EC, nhưng lại bị bạn học cười nhạo là một cái tên vô dụng. Bởi vì đây là một thế giới của toàn dân lãnh chủ, mọi người đều có thể dựa vào tài nguyên đất đai, phát triển và nuôi dưỡng người thơ để có được sức mạnh chiến đấu vạn kiếp. Nhưng lãnh thổ của tôi là một mảnh đất bị ô nhiễm. Đừng nói là bồi dưỡng người thơ, ngay cả trồng một loại cây trồng cũng khó tồn tại. Nhưng ngay khi tôi nghĩ rằng sẽ không bao giờ có ngày phất lê, nhưng lại bất ngờ phát hiện mình có hai thiên phú. Một thần cách của ôn dịch chi thần và một hiến tế cấp CC. 7 cấp CC sẽ hiến tế cho thần ma hư không. Sẽ nhận được những lợi ích bất ngờ. Thần cách của ôn dịch chi thử. Sau khi lây nhiễm sinh vật, nghĩa là sinh vật chết, bạn có thể tự động biến nó thành người thân của mình. Vậy, một ý tưởng táo bạo xuất hiện trong đầu tôi. Tôi có thể giải phóng bệnh dịch, nhiễm người sống thành người nhà của mình. Bị nhiễm càng nhiều, cuối cùng phát hiện bạo binh vô hạ. Kết hợp với hiến tế CC thì... Nghĩ đến đây, tôi trực tiếp đặt tòa nhà duy nhất, trục trên lãnh thổ. Trại tị nạn được đặt thành công. Sản lượng hiện tại 5 trại tị nạn dân số. Cảnh báo hàng ngày về ông nhiễm trại tị nạn. Phi hành đoàn tị nạn chết. Xem này, khóe miệng tôi hơi nhếch lê. Giây tiếp theo, một đám khói xanh nhạt bao phủ trại tị nạn. Ngay sau đó, người tị nạn chết mở mắt. Người bình thường bị nhiễm bệnh, móng tay và răng bị nhiễm sáu trùng, rất dễ lây lan. Giờ phút này nhìn đám người thân đầu tiên thuộc về mình. Sau đó tôi lập tức mở cổng thông tin, chuyển người nhà đến lục địa Tân Binh. Sau khi vào lục địa mới, tôi kiểm soát những người tị nạn zombie để khám phá xung quanh. Chẳng bao lâu sau, tôi gặp một đội goblin, chỉ thấy đám quái vật nhỏ da xanh này vây cây gậy lớn trong tay, trong nháy mắt đã đập nát xác người tị nạn thành thịt thối. Xác sống tị nạn quá yếu, nhưng cũng may, họ đã hoàn thành nhiệm vụ trước khi bị tiêu diệt. Có hai con goblin có nhiều vết chảy xước trên cánh tay. Thời gian tăng tốc đến đêm. Lúc này trong hang ổ của goblin, hàng trăm con goblin đang ngủ cùng nhau. Đột nhiên hai goblin mở đôi mắt đỏ. Chúng rõ ràng đã bị lây nhiễm cho xác sống. Ngay sau đó, không chút do dự, lao về phía người bạn đồng hành bên cạnh. Sự lây lan của virus zombie đã bắt đầu. Sau nửa giờ, cả tổ đã bình tĩnh trở lại. Zombie goblin. Goblin thông thường bị nhiễm bệnh, móng tay sắc nhọn chứa đầy 6 trùng chết người. Xác sống chiến binh yêu tinh cấp 2. Chiến binh yêu tinh bị nhiễm bệnh, mất đi cảm giác đau đớn, sẽ có sức chiến đấu mạnh hơn. Ngay sau đó, tôi đã gửi 50 con yêu tinh về lãnh thổ. Sử dụng bẫy chống lại 300 con yêu tinh còn lại. Khoảnh khắc nghi lễ kết thúc, bên tai tôi vang lên tiếng báo hiệu hy sinh thành công. Đạt được kỹ năng lãnh chúa cấp B. Có kỹ năng rồi, trong lòng tôi rất vui, kiểm tra các kỹ năng mới có được ngay bây giờ. Kỹ năng bấc khát máu. Có thể khiến quân đội gia đình rơi vào trạng thái khát máu, tăng đáng kể sức mạnh tấn công và tốc độ di tra. Kỹ năng này sẽ làm hao tổn sức sống của quân đội phụ thuộc. Sử dụng cẩn thận, nhưng người nhà tôi đều là thây ma, không có sức sống để tiêu thụ. Nghĩ đến đây, tôi bật cười. Lâm Kiến, bạn đã từng làm tổn thương tôi, ngày mai tôi sẽ trả lại tất cả cho bạn. Sáng hôm sau, tôi vừa thức dậy, dì tôi buộc tôi phải giao nộp lọ lãnh chủ, tặng cho con trai hắn. Chỉ thấy dì tôi ném cho tôi một tài liệu, đặt cái này, hợp đồng tự nguyện tiến hành chiến tranh lãnh chủ đã được ký kết, sau đó nhanh chóng để Tiểu Kiến lấy được lọ lãnh chúa của bạn. Đồ rác rưởi, chỉ còn lại chút giá trị này thôi. Tôi hừ lạnh. Mỗi lãnh chủ chỉ có một lọ lãnh thổ. Lối bị phá hủy hoặc cướp bóc sẽ hoàn toàn mất đi thân phận lãnh chủ, biến thành phế nhơ. Vừa vặn dùng các người làm cuộc chiến trả thù đầu tiên của tôi đã viết tên mình vào hợp đồng chiến đấu. Ngay sau đó, tôi và Linh Kiếm quanh thân liền ám ảnh kim quang. Ý thức của hai người tự động chuyển đến hư không. Khi tôi mở mắt, thấy mình đang ở trên lãnh thổ của mình. Và ở rìa lãnh thổ, một cánh cổng xuất hiện. Ngay sau đó có tiếng động phát ra từ cổng thông tin. Chỉ thấy một đội gồm 50 cung thủ đi ra. Cung thủ dẫn đầu cực kỳ mạnh mẽ, rõ ràng là binh chủng thứ 2, cung thủ của tộc tinh linh. Ngay sau đó, trên bầu trời lãnh địa liền truyền đến tiếng cười kiêu ngạo của Linh Kiếm. Ha ha, anh họ thân mến của tôi đã chờ đợi ngày này quá lâu. Cuối cùng tôi cũng có thể tàn phá lãnh thổ của bạn. Tinh linh, phá hủy hoàn toàn lãnh địa. Giây tiếp theo, cung thủ tiến về phía trung tâm lãnh chủ của tôi. Và tôi nhìn các cung thủ và mỉm cười. Đang buồn chuyện không có binh chủng, bạn liền đưa đến cửa. Không hổ thẹn là em họ tốt của tôi. Lúc này zombie goblin cũng điên cuồng đánh với các cung thủ xung quanh. Chưa đầy vài giây đã chém hàng chục tê. Lâm Kiến cắn răng lập tức lại điều binh từ lãnh thổ của mình. Một nhóm nông dân cầm cuốc chạy ra khỏi cổng thông tin. Lâm Mặc chết tiệt, bạn ép tôi lật bài ngửa. Sử dụng kỹ năng lãnh chủ cấp C để gọi chiến đấu. Giây tiếp theo, chỉ thấy những người nông dân vốn vẫn còn cầm cuốc, dưới ánh sáng vàng, nhanh chóng biến thành dân quân mặc áo giáp đơn giản. Cung thủ sống sót cũng đẩy ra phía sau trại dân quân. Ngay lúc này, bị thây ma goblin, cung thủ bị giết bởi chiến binh, lại đứng dậy khỏi mặt đất. Tinh linh độc công thủ kiếm, cung thủ thây ma ngâm máu độc, có thể lây nhiễm cho kẻ thù ở xa. Sau đó tôi cũng khống chế tinh linh độc công thủ bắn ra kiếm. Sau khi thanh kiếm rơi vào trại dân qua, gây thương vong lớn ngay lập tức. Ngay sau đó là những dân quân bị bắn, lại đứng dậy khỏi mặt đất. Sau đó mở miệng trọ máu ra, chạy vào dân quân gần đó. Cuối cùng, Linh Kiếm phải ra người nhà toàn bộ đều bị tôi lây nhiễm. Lúc này lòng Lâm Kiến đều đang chảy máu. Người thân mà bạn đã làm việc chăm chỉ để nuôi dưỡng, như vậy là hết rồi. Hơn nữa ngày mai sẽ thi đại học.
Đánh tiếp nữa em rằng ngay cả thi đại học cũng không tham gia được nữa. Lâm Kiến cố nén oán hận nói, lúc trước tôi đã đánh giá thấp bạn. Tôi thừa nhận bạn rất mạnh. Tôi sẽ nói với mẹ tôi để bạn tiếp tục sống trong ngôi nhà này. Bạn vẫn là anh họ của tôi, được chứ? Dừng lại. Tôi cười lạnh. Giờ muốn hối hận đã muộn. Sau đó tôi chuyển ý thức đến linh đế của linh kiếm. Gần 30 dân quân thây ma đổ ra khỏi cổng thông ti. Tiếp theo là Sambi Goberly, chiến binh rừng và tinh linh độc. Nhìn thấy cảnh này sắc mặt Lâm Kiến lập tức trắng bệch. Anh ta hét lê. Dám xâm chiếm lãnh thổ của tôi, Lâm Mặc, bạn làm gì vậy? Tôi lời nói nhảm với anh ta, trực tiếp mở kỹ năng lãnh chủ cấp bi. Bác khát máu, chỉ thấy trên người đội quân thây ma, ngay lập tức bao phủ một lớp máu đỏ sẫm. Sau đó những thây ma này giống như phát điên, xông vào lõi lãnh chủ của các Lâm Ki. Ngay sau đó, lõi của Lâm Kiến bị vỡ. Nhận tài nguyên cấp độ nguồn hư vô. Đá 1,0, gỗ 800 quy ngơ ngơ sắt 300, và 100 nhận được bản vẽ tường gỗ. Bản vẽ tháp canh gỗ, bản vẽ trang trại. Nhận thêm kỹ năng lãnh chủ cấp C. May mắn, thậm chí còn làm bùng nổ kỹ năng lãnh chủ của Lâm Ki. Đừng nhìn, chỉ là kỹ năng cấp C thôi. Nhận được sàn giao dịch cũng có thể bán được rất nhiều tiền. Sau đó, tôi đặt nguồn gốc của hư vô vào cốt lõi của lãnh chúa của tôi. Cấp bậc lãnh chủ được nâng lên cấp 2. Diện tích lãnh thổ ban đầu là 10 km², mở rộng đến 20 km² và mở khóa 2 tòa nhà lãnh thổ. Bằng điều khiển này cuối cùng cũng giống như vậy. Sau đó tôi thoát ra khỏi không gian hư vô và trở về thực tế. Nhìn hai mẹ con từng đánh chửi tôi, bây giờ ôm nhau khóc như chó. Tôi nở một nụ cười hạnh phúc. Rồi tôi lấy ba lô và rời khỏi nhà. Sau đó tôi nhanh chóng đi về hướng bàn giao lãnh chủ. Đến trao đổi. Vật liệu tôi lấy từ em họ, đặt trên bàn giao dịch. Tổng cộng đã bán được 35.000 lan tinh. Tận dụng công phu này, tôi cũng lại lần nữa đến trong không gian lãnh chủ. Xung quanh lõi lãnh chủ, đặt 2 tòa nhà mới nhất. Tiêu thụ đá 500, gỗ 500 mục đích xây dựng. Tiêu thụ đá 300, gỗ 300 để xây dựng bàn thờ triệu hồi linh hồ. Ngay khi tôi muốn xem phần giới thiệu về kiến trúc, âm báo hệ thống lại vang lên. Do đất bị ô nhiễm, thay đổi bản chất của tòa nhà. Nhìn thấy tòa nhà mới được giới thiệu, tôi đã suy nghĩ. Đem một tinh linh bị đứt tay, chôn tại mộ, chờ tinh linh tấn công. Khi tôi ra khỏi nghĩa địa một lần nữa, cánh tay phải vẫn còn nguyên vẹn. Mộ ở đâu vậy? Quả thực là thần quyền hồi sinh. Tôi lập tức kích động. Hãy để tất cả những người lính cấp 2 vào nghĩa trang để hồi phục sức khỏe. Tôi bắt đầu làm việc trên tòa nhà mới thứ 2. Linh hồn triệu tập bàn thờ. Theo mô tả của tòa nhà, bàn thờ triệu hồi này vì nó bị xúc phạm. Vì vậy, hầu hết các linh hồn không sẵn sàng trả lời cuộc gọi. Vậy không phải là nói bản thân trước đây khó có được đơn vị anh linh. Với nhiều cảm xúc lẫn lộn, tôi mở bàn thờ. Giây tiếp theo, chỉ thấy ở chính giữa bàn triệu hồi anh linh xuất hiện một em gái màu đe, phẩm chất hắc ám hiệp sử thi. Tôi đã bị sốc. Chất lượng anh linh được chia thành bình thường, ưu tú hiếm có, sử thi 5 loại. Trong thời gian mới, cho dù có thể triệu hồi tinh thần ưu tú, các trường đại học hạng nhất trong nước Vinh Quốc đều là cảnh bình thường. Và bây giờ, trong bàn thờ của mình lại là anh linh cấp sử thi. Ngay lúc này, một giọng nói rất lịch sự kéo tôi trở lại hiện thực. Chào bạn học này. Cuộc gọi chiến đấu này của bạn bao nhiêu tiền? Xin chào, giá hiện tại của chú là 200.000 lan tinh. Hoặc đổi hàng tương đương, tôi chỉ mang theo 150.000 lan tinh. Bạn xem kỹ năng này bạn có cần không? Ông chủ đeo kính, lập tức mở ra cho tôi, hiển thị một viên pha lê kỹ năng của lãnh chủ. Lập tức kỹ năng lãnh chủ máu thịt bùng nổ, kích nổ cơ thể phụ thuộc. Gây ra cũng giống như người thơ, quyền truy cập vào phạm 6 thiệt hại, không ngờ lại là máu thịt bùng nổ. Trong lãnh thổ của mình, bây giờ, ngoài ra còn có hàng trăm xác sống không biết xử lý như thế nào. Còn dân quân thì sao? Không chỉ có thể gây thương vong lớn cho kẻ thù, nó cũng có thể gây nhiễm trùng trên diện rộng. Đè nén sự phấn khích trong lòng, tôi cho chủ câu trả lời chắc chắn nhất. Ngay lúc này, điện thoại đột nhiên đổ chuông. Tôi mở điện thoại ra, sinh viên thi tuyển sinh đại học được yêu cầu trở lại trường trước 2 giờ chiều, chuẩn bị lần cuối. Tôi lập tức chạy về hướng trường học. Tôi vừa xuất hiện trong lớp học, một tiếng chói tai, tiếng chế giễu nhỏ liên truyền đến tai mình. Đây không phải là phế vật Lâm Mặc sao? Nghe nói bạn đánh bại linh kiếm. Nói chuyện là một người đàn ông gầy với miệng nhọn tên Mã Hầu, và người bên cạnh tên là Trịnh Thiên. Cái nhìn đầu tiên của hai người này, ký ức về người tiền nhiệm nhanh chóng tràn vào tâm trí, buộc bản thân phải quỳ trước mặt các học sinh khác trong lớp. Bị kẹt trong nhà vệ sinh, bị người ta đấm đá, thậm chí tiền làm việc vặt cũng phải đưa cho họ một nửa. Tôi biết đây không phải là lúc để dọn dẹp. Thế là không để ý đến họ, chờ ở chỗ ngồi khoảng 10 phút. Chủ nhiệm lớp đến lớp, nói từng bước về quy trình thi ngày mai. Và lưu ý, nói xong đã là một tiếng sau. Chủ nhiệm lớp lập tức rời khỏi lớp học. Ngay sau khi chủ nhiệm lớp rời đi, Mã Hầu tát vào sau lưng tôi, mà tôi trực tiếp quay người đánh hắn một cái tát. Hắn kinh ngạc, sau đó tức giận, cậu nhóc còn dám phản kháng, có phải cảm thấy thắng được linh kiếm, sẽ có thể la hét với chúng tôi. Đồ rác rưởi cũng xứng đáng kêu gào với tôi, tin hay không, đội quân chó săn của tôi xé nát lãnh thổ của bạn. Tôi cười tê tét, chó xác. Không hổ thẹn là chân chó nổi tiếng xa gần của trường trung học Thiên Hải. Ngay cả những người thân được nuôi dưỡng cũng phù hợp với tính khí của bạn như vậy. Lời của tôi đã thành công trong việc khơi dậy sự tức giận của Mã Hầu. Hắn mở to mắt và hét lên, chết tiệt Lâm Mặc, tôi thấy bạn đang chán sống, có dám đấu với tôi không? Nếu không dám thì quỳ xuống đất gọi ông nội. Được rồi, vậy thì đánh một trận đi, có cần ký hợp đồng chiến đấu không? Chỉ cần ký kết hợp đồng chiến đấu, sau đó phá vỡ lãnh thổ của đối phương trong trận chiến, cốt lõi là hợp pháp.
Mã Hầu đương nhiên biết điều này, cho nên hắn do dự. Ngay lúc này, Trịnh Thiên lại nói, sợ hắn làm gì? Nếu bạn thua, tôi sẽ dạy cho tên khốn này một bài học. Nghe Trịnh Thiên nói vậy, Mã Hầu cắn răng, nếu bạn muốn chết. Vậy chiến Lưu Âu, lãnh chủ đấu tay đôi mở ra, sau khi hai người tiến vào lãnh thổ của mình. Sinh viên khác bắt đầu xem trận chiến qua màn hình của lớp học. Lúc này Mã Hầu gọi ra, hơn 30 con chó săn hung dữ tràn vào lãnh thổ của tôi. Nhìn đội quân chó săn không bị tấn công, Mã Hầu không khỏi lộ ra một nụ cười khinh miệt. Đồ ngốc, sao không kháng cự? Có phải bị đội quân chó săn của tôi dọa không? Chính xác, khi Mã Hầu thầm nghĩ rằng trò chơi này dễ à. Giây tiếp theo, trong màn sương mù phía trước đội quân chó săn bắn mấy mũi tên, đại quân chó săn của Mã Hầu trực tiếp bị giết chết mười mấy con. Mã Hầu sợ quá, chết tiệt, đều giết cho tôi. Xông vào trại địch. Nhưng khi sương mù từ từ tan đi, một bức tường cao 3 mét xuất hiện trong ảnh. Trên tường thành có hàng chục tên cung thủ. Trong nháy mắt cung tên như mưa nghiêng xuống, bắn chết hàng chục con chó xa. Mã Hầu một mặt không thể tin được. Sao ngay cả tường thành cũng có, chỉ là vài giây thôi. Công kích. Đã giết gần 50 con chó săn. Mã Hầu vội vàng ra lệnh rút lui. Nhưng khoảnh khắc tiếp theo, phía sau con chó săn hung dữ, rất nhiều dân quân thây ma từ dưới đất chui ra. Chó săn nhìn thấy kẻ thù xuất ha, lập tức nhe răng mổ móng vuốt nhào lên. Một giây sau, tôi phát động kỹ năng lãnh chủ địa cấp, máu thịt bùng nổ, rồi những tên dân quân đó đã xảy ra một vụ nổ dữ dội. Lực lượng dân quân thây ma nổ tung, sức mạnh gây ra khá khủng khiếp. Trong vài giây, tất cả những con chó săn đã bị giết. Trận chiến kết thúc. Khi rút lui khỏi trận CE, sụp đổ khóc xong rồi. Hoàn toàn xong, ngày mai thi đại học xong rồi. Khoảnh khắc tiếp theo, Trịnh Thiên vẻ mặt cao ngạo đi tới trước mặt bạn học Lâm Mặc. Không ngờ bạn lại tàn nhẫn với chính mình. Cho dù tự nổ tung người nhà của mình, cũng phải tiêu diệt quân đội của Mã Hầu. Không còn nhiều binh sĩ trong lãnh thổ hiện tại của bạn phải không? Có dám đánh nhau với tôi không? Người chiến thắng sẽ nhận được chiến lợi phẩm của kẻ thua cuộc. Mã Hầu lúc này cũng tỉnh lại. Một mặt âm độc nhìn tôi, Thiên ca, giúp tôi đánh thằng nhóc này, không cho hắn sống sót, bạn cũng không thể cho hắn sống tốt. Tôi cười lạnh, ngay lập tức ký tên vào hợp đồng của mình. Khoảnh khắc hợp đồng phát huy hiệu lực, tôi và Trịnh Thiên bị đồng thời kéo vào trận chiến lãnh địa. Chỉ thấy Trịnh Thiên chọn chủ động xuất kích. Tiếp theo, một đám với rìu sắt, tay cầm búa đã hạ cánh trên lãnh thổ của tôi trước. Tiếp theo là những người khổng lồ núi đá. Trịnh Thiên không nhịn được cười nói, phế vật Lâm Mặc, tôi khuyên bạn nên đầu hàng, tôi có thể thả bạn ra. Thấy tôi không để ý đến anh ta, Trịnh Thiên lạnh hừ một tiếng, lập tức ra lệnh tấn công. Chỉ thấy ba người khổng lồ núi liên tục nắm lấy tảng đá lớn, ném nó vào trại của tôi. Lúc này trên tường thành của tôi xuất hiện một bóng ma, một mũi tên bắn ra. Tốt, không có cách nào lọt vào mắt của một người khổng lồ núi. Người khổng lồ trên núi lập tức ngã xuống đất. Cuối rừng có âm linh, các giáo viên và học sinh đang theo dõi, nhìn về phía tường thành của tôi. Chỉ thấy trên tường thành, một anh hùng màu tím đang bắn tên trên không. Một mũi tên bắn chết người khổng lồ núi cấp 3, sức công kích này nói thế nào cũng phải là cấp độ ưu tú, và giờ đây trong cuộc chiến lãnh thổ, hai người khổng lồ còn lại cũng ngã xuống đất. Giây tiếp theo, chỉ thấy người khổng lồ trên núi ngã xuống đất, đột nhiên đứng lê, cự nhân độc thạch, tấn công. Cự nhân độc thạch với hiệu ứng mang độc, có tính siêu lây nhiễm. Xem phần giới thiệu của cự nhân độc thạch, miệng tôi hơi gợi lê. Giây tiếp theo sẽ ra lệnh tấn công cho cự nhân. Chỉ thấy chúng mạnh mẽ giơ hai tay lê, sau đó đánh mạnh vào tay cầm búa bên dưới, đập xuống. Sau hai tiếng nổ lớn, tay búa bị giết ngay lập tức. Khi Trịnh Thiên tỉnh lại, người nhà của hắn đã bị toàn bộ biến thành thây ma. Lúc này khóe miệng tôi hơi nhếch lên, bắt đầu ra lệnh cho người nhà. Tất cả người nhà nghe lệnh, tấn công vào lãnh thổ của kẻ thù. Khoảnh khắc lời nói rơi xuống, sắc mặt Trịnh Thiên đột nhiên thay đổi, la hét, chết tiệt Lâm Mặc, bạn thắng rồi, được chưa? Đưa gia đình chết tiệt của bạn ra khỏi lãnh thổ của tôi hứa sẽ không gây rối với bạn nữa. Tôi cười lạnh một tiếng, bạn không phải la hét muốn giết tôi à? Cốt lõi của lãnh chủ, bây giờ tôi cũng định làm như vậy. Nghe lời tôi nói, sắc mặt Trịnh Thiên thay đổi. Tôi sai rồi, tôi đáng chết, đừng phá vỡ cốt lõi lãnh chủ của tôi sẽ trở thành phế nhân. Hú, những kẻ như bạn chỉ biết bắt nạt kẻ yếu, tốt hơn là trở thành phế vật. Tôi cười lạnh, ngay lập tức ra lệnh tấn công lõi của lãnh chủ. Ngay lúc này, chủ nhiệm đột nhiên xuất hiện trong lớp học. Dừng lại đi, bạn đã tấn công ác ý vào cốt lõi lãnh chủ của các học sinh khác. Bản chất xấu, trường trung học Thiên Hải chúng tôi không cần học sinh như bạn. Từ bây giờ, bạn sẽ bị sa thải. Ngày mai thi đại học cũng không cần tham gia nữa. Và tất cả những điều này chỉ vì Trịnh Thiên là cháu trai của ông ta. Đối mặt với sự đe dọa của chủ nhiệm, tôi hừ lạnh, trực tiếp thi triển máu thịt bùng nổ. Ban đầu, đang điên cuồng tấn công sát sống trong lõi của lãnh chủ. Nổ tức thì, lõi của Trịnh Thiên vỡ tan tành. Tìm chết. Trịnh Đông xông về phía tôi. Đột nhiên, một giọng nói lạnh lẽo từ ngoài cửa vang lên. Chủ nhiệm Trịnh, bạn thật là một quan chức vĩ đại. Ngay sau đó hiệu trưởng Lưu Huệ bước vào. Hào quang của đại lãnh chủ bùng nổ ngay lập tức. Trịnh Đông toàn thân run rẩy, lập tức cúi đầu. Hiệu trưởng Lưu, bạn nghe tôi giải thích. Lưu Huệ lại chán ghét ngắt lời bảo vệ cháu trai của bạn để nuốt chửng lõi lãnh chủ của các học sinh khác. Chủ nhiệm này, bạn không cần phải làm nữa, đóng gói cho tôi và rời đi ngay lập tức. Anh ta và băng nhóm nhỏ của anh ta cũng bị sa thải. Cuối cùng tôi và Trịnh Thiên xung đột với hiệu trưởng can thiệp, trục xuất Trịnh Đông, đang chờ kết thúc. Sau đó tôi được hiệu trưởng gọi đến văn phòng. Trong văn phòng, Lưu Huệ trước tiên cúi đầu xin lỗi tôi. Có vấn đề trong quản trị của tôi. Điều này khiến bạn bị bắt nạt ở trường. Để bù đắp cho sự mất mát tinh thần của bạn,
tôi sẽ bổ sung cho bạn một gói quà lớn, đá và gỗ 5.000 và 1.000 sản phẩm hoàn thành. Về điều này, cười chấp nhận bồi thường cho bạn học Lâm Mặc ở lại. Bạn muốn thi vào trường đại học nào? Câu hỏi này thực sự làm tôi bối rối, tôi có chút không chắc chắn Từ Thánh học viện. Ai ngờ Lưu Tuệ lắc đầu nói, Đại học Từ Thánh, trong số các trường đại học ở Long Quốc chỉ có thể xếp vào top 60, và sức mạnh của bạn không dừng lại ở đó. Hiệu trưởng, bạn có đề nghị gì không? Tôi đề nghị bạn tấn công Học viện Đế Đô Long. Học viện Đế Đô Long được gọi là trại tập trung quái vật. Đại học đầu tiên, Lưu Huệ thấy tôi đang chìm trong suy nghĩ, giải thích ngay lập tức. Tiềm năng của bạn không kém gì những thiên tài đó, tôi có niềm tin vào bạn. Sau khi ra khỏi văn phòng hiệu trưởng, đầu óc tôi toàn là về việc thi, chuyện của Học viện Đế Đô Long. Sau một hồi suy nghĩ, tôi quyết tâm đăng ký vào Học viện Đế Đô Long. Nghĩ thế này, tôi sẽ lấy phần thưởng mà tôi nhận được từ lõi Trịnh Thiên gia, nhận tài nguyên cấp độ nguồn hư vô. Đá 5.000, gỗ 5.000, mỏ sắt 3,0, vàng 500 có thêm kỹ năng lãnh chủ cấp B. Người đóng thuế thấp hơn nhận thêm hàng. Vùng đất của hư vô tọa độ cu. Đầu tiên tôi mở phần giới thiệu kỹ năng lãnh chúa ngay lập tức. Sau khi phát hành kỹ năng, bạn sẽ dễ dàng hơn để thuyết phục các đơn vị hoàng dã trở thành gia đình của bạn. Thì ra, lời thì thầm của nhà vận động này là một kỹ năng phụ trợ, thảo nào có thể tuyển dụng. Cự nhân cấp 3 và một đống tay búa. Ngay lập tức, tôi lại tập trung vào mục bổ sung thứ hai, đó là một cuộn giấy ghi lại tọa độ của vùng đất hư vô. Vùng đất của hư vô tọa độ cuộn thu nhỏ, một hòn đảo nhỏ trôi nổi trong khoảng trống. Bạn có thể thấy một số ở trên, dấu vết của những cự nhân thực sự và những tay búa. Quân chủng của Trịnh Thiên vốn đến từ đây. Tôi ngạc nhiên cười sau đêm nay. Tôi muốn những sinh vật trên hòn đảo này, tất cả trở thành người nhà của tôi, tiện tay đem hư vô tự hấp thụ. Mở bảng điều khiển lãnh chủ, nhìn vào bảng điều khiển lộn xộn. Tôi lập tức phát động bẫy tất cả người thân giới cấp 2. Lấy bản vẽ cơ sở nhân bản máu thịt và máu sẽ đưa những chiến binh cùng đẳng cấp vào máy móc. Có thể nhân bản chạm vào đường phố tương đương hoặc máy chủ đơn vị từ xa. Bạn cũng có thể kết hợp một số tính năng nhất định vào nó. Nếu tích hợp thành công, bản sao sẽ mang các đặc tính. Cái máy này đi ngược lại trời. Tôi hoàn toàn có thể được thiết kế để sử dụng cho những gì tôi cần. Xây dựng một máy nhân bản thịt và máu. Cần tiêu thụ 400 sản phẩm đã hoàn thành. Sắt và đá, gỗ 5.000 đơn vị mỗi. Tài nguyên hiện tại của tôi hầu như không thể xây dựng 2 bản sao máu thịt. Sau khi nhân bản được xây dựng, tôi sẽ chia xác chết, Goblin, chiến binh và tay búa ném vào máy để biến đổi. Quân chủng biến đổi thành cấp 2. Chiến binh tay búa. Sau đó tôi mở cuộn tọa độ. Giây tiếp theo, trên bãi đất trống trước mặt xuất hiện một cánh cổng thông tin. Khoảnh khắc vào đảo nổi, tôi đã bị kinh ngạc bởi cảnh tượng trước mắt. Chỉ thấy trên đảo nổi, đám ti búa, những cự nhân đang lang thang. Tôi khống chế 3 tên cự nhân độc thạch, tiếp cận. Không đợi tôi tấn công, họ vung diều lên. Cự nhân giơ tay lên và ném xuống đất. Phòng khách liền đánh ngã tay búa. Ngay sau đó tay búa từ trên mặt đất bò lên, trở thành zombie, tiếp tục tấn công. Sau nhiều đợt giết chóc, tất cả cự nhân và tay bá trên đảo đều bị nhiễm bệnh, biến thành gia đình của tôi. Sáng hôm sau khi tôi vào phòng thi theo quy trình, yên lặng chờ thi bắt đầu. Bằng một giọng nói vô cùng uy nghiêm, âm thanh từ trên cao, kỳ thi này được chia thành 2 buổi sáng và buổi chiều. Trong kỳ thi, nghiêm cấm sử dụng tất cả đạo cụ và binh chủng không phải do lãnh thổ cá nhân sản xuất, phát hiện xử lý theo gian lận, hủy bỏ tư cách thi. Sau đó, kỳ thi bắt đầu, chờ học sinh mở mắt lần nữa, phát hiện mình đã ở trong lãnh thổ của mình. Trên lãnh thổ, xuất hiện một đếm ngược 5 phút khổng lồ. Đếm ngược kết thúc, sẽ có làn sóng xâm lược nước ngoài đầu tiên. Tôi cũng thấy đếm ngược. Lập tức chỉ huy cung thủ thây ma thứ 2 trong thành phố, chuẩn bị trên tường, ngoại trừ các cung thủ trên tường thành, dưới tường thành còn có binh sĩ zombie hỗ trợ bất cứ lúc nào, cùng với đếm ngược để xóa. Tôi vẻ mặt nghiêm túc nhìn ma quái tràn tới, ra lệnh tấn công. Chỉ thấy các cung thủ trên tường và các mũi tên bắn ra, vài giây liền giết chết một đám lớn. Thắng rồi, tôi lộ ra vẻ nghi ngờ. Trận đầu tiên kết thúc rồi, có phải là kỳ thi năm nay đơn giản hơn không? Sau một thời gian ngắn nghỉ ngơi, âm thanh gợi ý cho vòng thi thứ 2 vang lên. Bên trong cổng thông tin, bước ra khỏi một đám yêu tinh da đỏ cầm pháp trượng. Pháp sư Goblin có thể giải phóng của cầu lửa nhỏ đơn giản. Đối mặt với Goblin pháp sư nhỏ, tôi trực tiếp phải đi 5 tên cự nhân độc thạch, chỉ thấy bọn họ tiện tay bắt lấy thây ma bên cạnh. Mày ném đá hình người, sau đó giống như ném bóng bầu dục, ném xác đi. 5 con thây ma rơi vào đám pháp sư nhỏ của Goblin, một vụ nổ hàng loạt. Cuộc tấn công này và giết chết 7-8 con yêu tinh. Ngay sau đó, các pháp sư nhỏ đã chết lại bò lên khỏi mặt đất, trở thành thây ma cho các đơn vị khác. Khủng hoảng zombie thú vị bùng phát trong phòng khách. Rất nhanh các bộ linh tiểu pháp sư đều bị lây nhiễm. Vòng thi này tôi lại thắng dễ dàng. Đây có phải là một chút quá dễ dàng để giành chiến thắng? Tôi gãi đầu, kỳ thi thứ 2 sẽ sớm kết thúc. Kết quả của 100 người trong kỳ thi tuyển sinh đại học xuất ha. Trên màn hình lớn bên ngoài địa điểm thi, không tai nạn, tôi có kết quả tốt ở vị trí đầu tiên. Sau khi bảng xếp hạng được công bố, sốt ngay lập tức, Lâm Mặc là ai? Quốc gia 13 cũng quá mạnh phải không? Điều này không phù hợp. Nhìn bọn Goblin thấy mà sắp xếp trên tường thành. Tiểu pháp sư, mong chờ buổi chiều có thể nhận được loại binh chủng nào. Thời gian nhanh đến buổi chiều, âm thanh báo hiệu khi kỳ thi bắt đầu vang lên. Một số lượng lớn các chiến binh yêu tinh 2 đường phố ra khỏi cổng thông tin, phía sau chiến binh Goblin. Ngoài ra còn có 2 xe phóng nhiên liệu. Xe phóng ở phía sau hơn, một làng nhà đang đứng. Goblin khổng lồ cao 3 mét,
Gaberlin anh hùng cấp 3 anh linh. Tinh thần chỉ huy với trí thông minh không thấp. Tiếng kêu chiến tranh. Tăng sức chiến đấu cho toàn bộ Gaberlin. Khi tôi nhìn thấy kẻ thù lần này lại có mũ đội đầu, Luxe lập tức phái đi 6 cự nhân độc. Và sử dụng các chiến binh tay búa cấp 2 làm đạn pháo. Cự nhân tạo ra đồng dạng của chiến binh tay búa. 2 quả đạn nhiên liệu rơi xuống tường thành. Một vài cung thủ thây ma thậm chí vì không thể tránh được, trực tiếp bị giết chết. Đây là thương vong đầu tiên trong trại của tôi. Có thể tưởng tượng, độ khó của bài kiểm tra này lớn hơn nhiều so với trước đây. Mặc dù trại của tôi bị hư hại, nhưng mà quân đoàn Gaberlin bên kia càng là thương vong nặng nề. Chiến binh bị ném vào. Sau khi đập vỡ chiếc xe đội đầu, trực tiếp phát động máu thịt bùng nổ. Sau những vụ nổ liên tiếp, chiếc xe đội đầu bị nổ tung thành nhiều bộ phận, hơn nữa còn tùy tiện giết chết một đám chiến binh yêu tinh bị giết lập tức hóa thân thành thây ma, chạy về phía những con yêu tinh khác bên cạnh. Nhưng anh hùng Gaberlin nhanh chóng phản ứng lại, chỉ huy ngay lập tức tốt hơn yêu tinh, treo cổ xác chết xung quanh. Lúc này nằm trong phòng giám khảo Ngụy Cường Đông nhìn vào 3000 điểm sáng trên màn hình, chớp mắt liền tắt đi 2000. Lông mày vô thức hơi nhăn lại. Ngay cả giáo viên giám sát bên cạnh không thể không nói, năm nay thi đại học khó quá. Những học sinh này thậm chí không có nhiều kinh nghiệm chiến đấu thực tế, chiến đấu với kẻ thù thông minh. Thời điểm này năm trước còn có thể lưu lại 4-5 ngàn thí sinh, giờ không còn 1000 nữa. Ngụy Cường Đông không trả lời, mà là quay đầu nhìn về phía Lưu đội trưởng Lưu lão sư, có thể biến kẻ thù thành chính mình. Học sinh này, tình trạng của anh ta thế nào? Đội trưởng Lưu lập tức đưa ra hình ảnh chiến đấu của tôi. Lúc này trên lãnh địa của tôi là một mớ hỗn độn, Gaberlin đang chỉ huy. Các chiến binh Gaberlin tấn công các bức tường, trên tường thành có thể nhìn thấy bằng mắt thường xuất hiện một vết nứt và nhanh chóng mở rộng. Nhìn thấy vết nứt trên tường thành ngày càng lớn. Chẳng bao lâu nữa những chiến binh Gaberlin này sẽ phá hủy các bức tường và chạy. Theo thời gian, những người vốn vẫn đang cố gắng, những chiến binh Gaberlin đập vào tường thành, càng gõ càng chậm, cuối cùng lại như là bị hạ định thân thuật vậy. Đồng thời ngừng gõ. Gaberlin lúc đầu còn đang cười đắc ý, cũng nhận ra có gì đó không ổn. Giây tiếp theo, những chiến binh Gaberlin này không sợ chết, chạy về phía chiến sĩ Gaberlin. Và tại thời điểm này, kẻ săn thây ma cấp 2 đã biến mất từ lâu, lại xuất hiện trên tường thành, dưới sự dẫn dắt của Hắc Ám Du Hiệp Thí Sĩ, đồng thời giúp cung bắn tên, bắn điên cuồng vào chiến sĩ Gaberlin. Hàng trăm mũi tên ngay lập tức bắn Gaberlin vào tổ ong bắp cày. Cứ như vậy, anh hùng Gaberlin bị giết hoàn toàn. Lúc này nằm trong khu vực quan sát của hiệu trưởng, một cuộc tranh luận sôi nổi đang nổ ra. Tôi dám chắc 100% bạn học Lâm Mặc tuyệt đối gian lận. Tại sao binh chủng của hắn sau khi tiêu thụ 100 ngay lập tức bổ sung lại? Rõ ràng là anh ta đã tuyển lính đánh thuê để chiến đấu. Đây là hành 66 phạm tuyệt đối trong kỳ thi tuyển sinh đại học. Hiệu trưởng trường tức giận mắng mỏ. Đối với sinh viên gian lận phải hủy thi. Nghiêm khắc không trò nợ, không chỉ là hiệu trưởng các trường khác. Giờ phút này trên mặt cũng đều tràn đầy vẻ hoài nghi. Giọng Lưu Huệ lạnh lùng, bạn cảm thấy dữ liệu bất thường rõ ràng như vậy, bên giám khảo sẽ không phát hiện ra, vì không có tin tức gì được công bố. Vậy thì tôi tin học sinh của tôi vô tội. Ngay lúc này, một ánh mắt xuất hiện trước mặt mọi người. Ngụy Cường Đông xuất hiện ở giữa ánh mắt. Khoảnh khắc nhìn thấy Ngụy Cường Đông, hiện trường ồn ào lập tức yên tĩnh lại. Ngụy Cường Đông liếc mắt nhìn mọi người, hỏi ngay, ai là giáo viên phụ trách của bạn học Lâm Mặc? Lời này vừa ra, Từ Ba thể hiện vẻ mặt hả hê. Lưu Huệ lại là vẻ mặt bình tĩnh đi tới trước. Giám thị Ngụy, tôi là hiệu trưởng trường Thiên Hải Lưu Huệ. Lâm Mặc là học sinh trường chúng tôi. Ngụy Cường Đông hơi gật đầu chúc mừng bạn, hiệu trưởng Lưu. Học sinh của bạn rất giỏi. Lời này vừa ra, Từ Ba lập tức đứng yên tại chỗ. Không phải để chỉ trích gian lận, thay vào đó là để chúc mừng phía bên kia. Lúc này, tôi đã chuyển đổi tất cả các Gaberlin, nhìn vào lãnh thổ mạnh hơn trước kỳ thi. Trong lòng tôi có một cảm giác thành tựu to lớn. Tận dụng thời gian thi còn 1 tiếng nữa, tôi bắt đầu chơi trò chơi tổng hợp trong lãnh thổ. Sẽ đón Gaberlin, một cung thủ, nhận tinh linh cung thủ và một vài pháp sư Gaberlin nữa. Tôi trực tiếp tiến hành hợp nhất vô não của họ. Sớm thôi, một người lính trông kỳ lạ đã được nhân bả. Tự bạo phát qua một lần lực phòng ngự là không cứu ớt. Hành động chậm, nhưng bạo lực có thể gây thiệt hại lớn cho các tòa nhà. Hợp nhất thành binh chủng mới, tự bạo này phải hợp tác với tân binh, đánh bom tầm xa các tòa nhà của đối phương. Hoàn hảo, vậy tôi trực tiếp đem những Gaberlin tiểu pháp sư còn lại, tất cả đều biến thành yêu tinh tự nổ. Sau khi làm xong việc này, tôi đã xem xét thời gian thi vừa qua. Sau 1 giờ, tôi rời khỏi không gian lãnh chủ. Tôi vừa bước ra khỏi cổng trường, lập tức bị phóng viên và phụ huynh vây quanh. Sao chỉ có 1 tiếng là có học sinh ra ngoài rồi? Không phải người nhà đều đánh hết rồi sao? Điểm này ra khỏi phòng thi chắc chắn không tốt lắm. Về cơ bản không có cơ hội với các trường đại học lớn. Bố mẹ nhìn tôi với vẻ mặt kiểm tra, thảo luận liên tục. Và tại thời điểm này, một thanh niên và phóng viên đến trước mặt tôi. Bạn học này, xin chào, bạn cảm thấy kỳ thi này khó khăn như thế nào? Mặt tôi nghiêm túc đến mức câu hỏi thi tương đối đơn giản, độ khó tương đối bình thường. Lời này vừa ra, các phụ huynh có mặt tại hiện trường lập tức bùng nổ nổi. Thi đơn giản, kỳ thi tuyển sinh đại học năm nay được gọi là khó khăn cấp địa ngục. Xem ra tiểu đồng chí này rất thích bốc phét. Không, bạn là một học sinh mới kiên trì không đến 1 tiếng đồng hồ, có tư cách gì nói thi đơn giản? Lúc này tôi đối mặt với câu hỏi của phóng viên, tại sao 1 tiếng đồng hồ lại bỏ phòng thi? Bình tĩnh nói đánh xong thì ra ngoài. Nghe thấy vậy, đám đông khán giả đều khinh thường nhìn tôi, cứ tưởng tôi là người nhà. Bỏ kỳ thi. Ngay lúc này, người đẹp phóng viên nói bạn học, cảm ơn bạn đã hợp tác phỏng vấn, xin hỏi bạn tên là gì?
Tên tôi là Lâm Mặc, Lâm là rừng, nơi các loài chim ở, mặc trong trầm mặc. Hiện trường lập tức nổ ra tiếng la hét Lâm Mặc. Là Lâm Mặc. Lâm Mặc đứng đầu bảng xếp hạng điểm thi đại học. Lâm Mặc, học giả số 1 trong kỳ thi tuyển sinh đại học cấp tỉnh, hóa ra là anh ta. Thái độ của người hiện trường đối với tôi thay đổi 180 độ, nhìn vào mắt tôi, không còn sự khinh thường, ngược lại vẻ mặt kính trọng nhìn đám đông kích động. Tôi vốn muốn ra ngoài nghỉ ngơi một chút, quay lại phòng thi. Lúc này tôi vẫn chưa biết, bởi vì biểu hiện xấu xa của tôi, giám khảo quyết định tăng trận đấu cuối cùng. Khó khăn của kỳ thi, kiểm tra sâu cho tôi. Kỳ thi cuối cùng sẽ sớm bắt đầu. Trên bầu trời trung tâm thi vang lên tiếng nói nghiêm túc. Kỳ thi cuối cùng của kỳ thi đại học chính thức bắt đầu. Địa điểm đánh giá lần này là Vạn Lý Trường Thành. Tất cả các ứng cử viên sẽ là người thơ. Đến bên ngoài bức tường, bằng cách khám phá những điều chưa biết, đánh bại tay sai của tà thần để nhận điểm thi. Đánh giá tổng điểm thi tuyển sinh đại học theo điểm cao thấp. Đánh giá này, tất cả thí sinh trước tiên cần thành lập đội 10 người, tạo cổng sau khi xác nhận vị trí phù hợp. Chuyển lãnh thổ. Xin vui lòng chú ý đánh giá này, các người chỉ có một cơ hội để mở cánh cổng. Bất kỳ nỗ lực nào để tấn công các học sinh trung học khác sẽ bị phán quyết 6 phạt, hủy bỏ tư cách thi. Trong khi giọng nói của giám khảo rơi xuống, một vài lựa chọn xuất hiện trước mắt tôi. Avatar chọn 1 cấp 2 Sambi. Avatar chọn 2 biến thể của Ti tá Minh Linh. Chọn hình đại diện 3, ôn dịch lãnh chủ. Tôi không chút do dự lựa chọn ôn dịch lãnh chúa, cùng với một vần điệu ánh sáng bao trùm ý thức. Khi tôi mở mắt lần nữa, đã xuất hiện dưới chân Vạn Lý Trường Thành, và bên cạnh tôi, và hàng chục thí sinh khác. Có người biến thành vua người lùn mang theo búa sắt. Một số người trở thành công chúa yêu tinh với đôi tai nhọn. Tôi thậm chí còn thấy một con quỷ địa ngục có cánh, và ngoài việc tóc tôi chuyển sang màu trắng bạc, hoàn toàn không khác gì chính mình trong hiện thực. Nhìn khu rừng tối tăm trước mắt, tôi lập tức chọn 9 người phụ thuộc, là thành viên của đội tiền phong. 9 người thân này lần lượt là Sử Thi Anh Linh, Hắc Ám Du Hiệp, Anh hùng Goberly và 7 cung thủ Sambi cấp 2. Ngay tại chỗ tôi gọi, một tiểu đội yêu sắc đang tiến về phía tôi. Mắt tôi ngưng tụ, ngay lập tức ra lệnh cho người của mình chuẩn bị chiến đấu. Hắc Ám Du Hiệp đột nhiên xuyên qua mấy thi yêu. Cùng một sự kiện, các cung thủ thầy mà khác cũng kéo cung bắn tên liên tục bắn kẻ thù bị chôn vùi. Sambi Goberlin anh hùng hét lê trước mặt các đơn vị từ xa. Tôi thấy anh ta liên tục vung gậy giăng sói, trang thi yêu từng cái một toàn bộ đập bay ra ngoài. Sau đó tôi phát động bệnh dịch, kỹ năng duy nhất của ôn dịch lãnh chủ, phá vỡ. Chỉ thấy những người bị kiếm sĩ giết chết, hoặc là thi yêu bị làm hư hại, bệnh dịch trong cơ thể bùng phát ngay lập tức, nó lây lan khắp cơ thể họ với tốc độ cực nhanh. Xác yêu chết lại bò lên khỏi mặt đất, hóa thân thây ma, sau đó mở miệng chọ máu ra, ném vào những xác yêu khác bên cạnh. Tình hình đảo ngược ngay lập tức, quân đội nhanh chóng bị biến thành không còn gì. Nhìn từng thi yêu bò lên từ mặt đất, miệng tôi hơi nhếch lên. Sau đó tôi lãnh đạo đội quân thây ma của mình tiếp tục đi sâu vào khu rừng xoắn này. Rất nhanh đã phát hiện một đám tiêu ma đang bị ép. Tôi trực tiếp chỉ huy các cung thủ tiến hành tấn công vào tiêu ma. Cuộc chiến giữa hai đội bắt đầu. Nhưng kiếm sĩ của cung thủ thây ma cấp 2 không thể phá vỡ sự phòng thủ của tiêu ma. Không thể phá vỡ phòng thủ cũng có nghĩa là không thể lây nhiễm cho nhóm kẻ thù này. Đối với trường hợp này, tôi đã sẵn sàng chỉ huy bọn thi yêu xông về phía tiêu ma. Ngay sau đó thi yêu và tiêu ma va vào nhau, chỉ dừng lại chưa đầy 1 giây. Bị tiêu ma đánh ngã xuống đất, nhưng tôi không hoảng sợ. Máu thịt bùng nổ. Giây tiếp theo, những xác quỷ bị dẫm đạp phát nổ dữ dội, vết chảy xước rất nhiều. Tuy nhiên, điều này không thể ngăn chặn sự tấn công của tiêu ma. Tiêu ma cách tôi chưa đầy 50 mét. Đối mặt với tiêu ma lao về phía mình, tôi không sợ, ngược lại lộ ra một vẻ mặt phấn khích. Tôi giơ tay phải lên che, phá vỡ. Giây tiếp theo, một ánh sáng màu xanh là cây thảm hại lao về phía tiêu ma. Khoảnh khắc ánh sáng bao phủ, bệnh dịch bên trong vật thể phát ra, nhanh chóng lan ra toàn thơ. 200 tiêu ma, gần như một khi bị biến thành thây ma. Bác khát máu, tôi lại phát hành kỹ năng. Bộ phim Sambi đã được chuyển đổi, được bọc trong màu đỏ máu. Sức mạnh tấn công và tốc độ di chuyển được tăng cường đáng kể. Họ không chút do dự nhảy vào tiêu ma bên cạnh. 200 tiêu ma lúc này hoàn toàn hỗn chiến với nhau. Tình trạng này kéo dài khoảng 10 phút. Sau 10 phút, hiện trường không còn tiêu ma sống nữa. Tất cả đều biến thành người nhà của tôi, toàn bộ 146 tiêu ma. Rồi tôi đưa quân đoàn đi sâu hơn nữa. Nhiều quái vật đang tiến về phía tôi, không chỉ có thi yêu và nữ yêu nhẹ, sói ma. Đối mặt với nhiều binh sĩ như vậy tôi cũng không khách khí, đến bao nhiêu thì giết bấy nhiêu. Chẳng mấy chốc, quân số của tôi tăng lên 300. Tất cả các loại ma vật lấp đầy đội của tôi, không có ngoại lệ, tất cả đều là binh chủng cấp 2. Nếu bạn có thể ném những loại ma vật khác nhau này vào trong máy nhân bản máu thịt, trộn tất cả những lợi thế của họ với nhau, không biết có thể tạo ra được bao nhiêu quân chủng mới nghịch thi. Đang nghĩ, trên trời bỗng nhiên có một giọng nói nghiêm túc. Ứng viên Lâm Mặc, chúc mừng bạn đã tham gia kỳ thi này, kiên trì đến cuối cùng thí sinh, ngoại trừ bạn, các thí sinh còn lại đã bị loại hoặc bỏ cuộc thi. Tiếng động bất ngờ làm tôi bối rối. Vô thức nói cái quái gì vậy? Xong rồi, tôi vẫn chưa bắt đầu phát huy sức mạnh, kỳ thi đã kết thúc rồi. Bạn học Lâm Mặc, chúc mừng bạn đã trở thành ứng cử viên kiên trì đến cuối cùng. Bây giờ bạn có 2 lựa chọn. Rời khỏi Vạn Lý Trường Thành để hoàn thành kỳ thi thứ 2. Phía đông bắc của bạn có một trận chiến nhỏ trước tay sai của tà thần. Nếu bạn có thể rút nó ra, có thể nhận được phần thưởng của đội quân canh gác Trường Thành.
Sư phụ, tôi chọn tiếp tục đi sâu hơn. Tôi rất hứng thú với phần thưởng của đội vệ binh trưởng thành. Sau khi kết nối rút ra nhiệm vụ, giáo viên giám thị rất chu đáo cung cấp tay sai của tà thần. Bản đồ địa hình của trận chiến trước đây, tôi đưa người nhà đi qua, và trên cao nguyên không xa tiền thiếu chiến. Chụp ảnh thanh trì của bạn, xác nhận cổng thông tin mở. Quân đội thân thuộc trong lãnh thổ đã ra đi. Đáng chú ý nhất là 20 tên độc cự nhân cấp 3. Chỉ thấy 20 tên độc cự nhân đứng cạnh nhau ở phía trước của căn cứ, phía sau họ từ từ đi ra ngoài trăm binh chủng kỳ quái. Đến đây, hãy thử sức mạnh của vũ khí kỹ thuật trực tuyến mới nhất này. Tôi vẫy tay, chỉ thấy gã độc cự nhân cầm lấy yêu tinh tự nổ, thực hiện động tác ném bóng của vận động viên. Ném bọn yêu tinh tự nổ ra ngoài, cùng với một tiếng nổ mạnh. Tự nổ liên tục phát nổ trong trụy, trực tiếp nổ tung một bên tường thành của hắn. Giây tiếp theo, một tiếng hét vang lên từ bên trong tiếng còi, và chờ ai dám xâm chiếm lãnh thổ tìm chết ngay sau đó. Trong trận đánh có 30 sinh vật lớn, đồ tể bổ sung, binh chủng tiến chiến cấp 3. Tôi lập tức chỉ huy tên độc cự nhân chuẩn bị chiến đấu, đồng thời cùng thây ma phía sau gã độc cự nhân, các cung thủ bắn như điên. Hắc ám thi sĩ cố gắng giết bằng thanh kiếm phá gió. Nhưng mà cấp 3 hắc ám hệ binh chủng, cho dù đó là phòng thủ hay kháng cự, tất cả đều mạnh hơn rất nhiều, không dễ để biến đổi chúng. Trong nháy mắt, quái thú đã va chạm với gã độc cự nhân. Độc cự nhân với cánh tay đầy nọc độc màu xanh lá cây, đập vào quái thú. Đồng thời tôi giải phóng phá vỡ. 30 tên đồ tể tăng cấp 3 bị biến đổi nhanh chóng, trở thành gia đình của tôi. Sau đó tôi ra lệnh tấn công. Bác khát máu, tất cả người thân nghe lệnh cho tôi, tấn công pháo đài của kẻ thù bằng mọi giá. Dưới sự chỉ huy của tôi, quân đoàn thua trận phát điên dẫn về hướng tòa nhà. Còn đối phương thì lên tường, phương hướng chiến tranh lúc này. Hàng trăm kiếm sĩ màu đen bắn vào tôi. Một nhóm xạ thủ cấp 3 đang rút cung bắn tên. Sức mạnh mạnh mẽ, ngay lập tức giết chết hàng trăm người thân của tôi. Đối mặt với cuộc tấn công của tôi, linh chủ tên là Mã Lạp, trên mặt có một chút thú vị. Một tên lính nhỏ yếu như vậy còn muốn tấn công pháo đài của ta, ngu ngốc. Theo sự sắp xếp của Mã Lập, hàng chục khẩu pháo khổng lồ tối đen nhìn ra khỏi tường thành. Giây tiếp theo, pháo được bắn, đạn màu đen tiếp tục nổ tung trong đội quân thây ma. Chỉ riêng đợt cưới bắn đầu tiên đã trực tiếp giết chết 200 người nhà. Dưới những mũi tên và tiếng súng, người thân của tôi chỉ còn lại 100 người. So sánh như vậy, kết quả đã rất rõ ràng. Muốn thua sao? Số người thân chỉ còn dưới 100. Không có hy vọng lật ngược tình thế. Học sinh xem trận đấu này, và các hiệu trưởng lắc đầu. Đối diện là một cấp 4 tà thần linh chủ, Lâm Mặc không thể thắng được. Khi mọi người thầm thở dài, tôi cười ác độc. Vừa rồi là một linh hồn bệnh dịch. Tôi cảm nhận sự thay đổi nồng độ dịch bệnh trên tường thành. Sau thời gian lên men này, bệnh dịch trong cơ thể cuối cùng đạt đến mức thấp nhất có thể chuyển đổi, ngăn ngừa. Tôi không thể không hét lê. Giây tiếp theo, 20 tay súng hóa thân ngay lập tức trở thành khát máu, sau đó hướng về các tay súng khác bên cạnh. Nuôi dưỡng, máu thịt bùng nổ, thi biến tinh linh xạ thủ liên tục tự nổ tung. 100 tay súng bị thương vong nặng nề trong vụ tự nổ. Gần như tất cả đều bị ảnh hưởng, ngay sau đó bị giết chết. Lại đứng dậy khỏi mặt đất. Cảm nhận hơi thở của quân đội trên tường thành, tinh thần tôi phấn chấn. Tất cả phụ thuộc nghe lén xông vào bên trong lâu đài. Bức tường của Mã Lập lúc này đã bị thể hóa tinh linh xạ thủ hoàn toàn chiếm đóng. Chúng bắn cung, bắn liên tục, các binh chủng khác trong thành. Bạn đã làm gì gia đình tôi? Giọng nói giận dữ của Mã Lập vang lên trong không khí. Không kịp suy nghĩ quá nhiều, hắn đưa ra lá bài cuối cùng của mình. Đó là 3 con rồng lửa màu đen. Tôi thấy chúng liên tục phun lửa. Đi đâu? Cho dù là cấp 3 zombie cũng bị lập tức đốt thành tro bụi. Tôi lập tức nhận ra sự khó ăn của rồng lửa, trực tiếp để các tay súng điều khiển pháo đài trên tường thành, quay lại với con rồng lửa trên mặt đất. Giây tiếp theo, đạn màu đen không cần tiền, thương đập vào đầu rồng lửa. Nhìn thấy cảnh này, mũi Mã Lạp lệch rồi. Hân tộc chết tiệt. Bạn đợi tôi. Hắn phát ra tiếng nguyền rủa thê lương. Tôi nhất định sẽ không bỏ qua cho bạn. Tôi muốn bạn biết chuyện gì sẽ xảy ra nếu đắc tội với tôi. Nhưng dù có gào thét thế nào, tôi không hề lay chuyển. Sau khi dùng pháo bắn rồng lửa thành cặn bã, tôi kiểm soát tốt hơn thây ma. Quân đội tràn vào lõi thiếu sie. Trung tâm, Mã Lạp đang chỉ huy người vận chuyển. Chỉ thấy bên cạnh hắn có một cánh cổng thông tin, rõ ràng là muốn chạy trốn. Tiểu Hắc trực tiếp một thanh kiếm phá gió, giết hắn trên tường. Cơ thể của hắn biến thành một tấm bản đồ, bay vào tay tôi. Nó được ghi lại trên bản đồ là cấp 4 tà thần lãnh chúa, tọa độ lãnh thổ của Mã Lập. Trong sự kiện lãnh chúa, nếu bạn đánh bại một hóa thần lãnh chủ, sau đó bạn sẽ có được lãnh thổ của lãnh chủ này. Nếu điều này xảy ra có một thẻ xâm nhập. Vậy, chúng ta có thể xâm chiếm lãnh thổ của lãnh chủ này. Cướp tài ngôi ê. Lúc này trên bầu trời vang lên giọng nói nghiêm túc chúc mừng bạn. Lâm Mặc vượt quá hoàn thành nhiệm vụ. Bây giờ có thể quay lại rồi. Dưới ánh sáng vàng, ý thức của tôi trở lại thực tế. Bên ngoài khoang đầy người, ngoại trừ thí sinh, phần lớn là giám khảo, cô giáo còn có hiệu trưởng trường trung học. Thấy ánh mắt mọi người nhìn mình, tôi gãi đầu. Giây tiếp theo, hiện trường vang lên những tràng pháo tay nồng nhiệt như thủy triều. Chúc mừng bạn học Lâm Mặc, bạn là học giả số 1 trong kỳ thi tuyển sinh đại học năm nay. Lúc này tôi đang đứng trong phòng hiệu trưởng, đang chuẩn bị nhận giải thưởng của tôi, và trong văn phòng, ngoại trừ hiệu trưởng ở lại,
có một người đàn ông mặc quân phục đang đứng. Lưu Huệ chỉ vào người đàn ông giới thiệu. Giới thiệu cho bạn, đây là giáo viên. Giáo viên tuyển sinh của học viện Đế Đô Long. Tôi không hề khiêm tốn, xin chào giáo viên Ngụy. Ngụy Cường Đông thuận tay một cái, trước mắt liền xuất hiện mấy cụm ánh sáng. Mắt tôi sáng lê, nếu không có chuyện ngoài ý muốn, trong nhóm ánh sáng này là phần thưởng của chính mình. Phần thưởng đầu tiên 1,26 triệu lan tinh, bao gồm cả nhà vô địch quốc gia, giải thưởng số 1 của học giả số 1 tỉnh và cơ sở Thiên Hải. Mắt tôi mở to một tiếng liền sáng lên, vui vẻ nhận lấy tiền. Tiếp theo là phần thưởng thứ hai. Cái thứ hai là phần thưởng từ học viện Đế Đô Long. Đây là một cuộn nâng cao kỹ năng cấp C. Có thể đem kỹ năng lãnh chủ cấp C, nâng cấp các cuộn quý giá của cấp M. Cái thứ hai cũng là thứ tốt. Giá thị trường cũng có 20 đến 30 vạn, vừa vặn có thể nâng cấp độ máu thịt bùng nổ. Vui vẻ nhận phần thưởng thứ hai. Tiếp theo vẻ mặt của Ngụy Cường Đông nghiêm túc hơn nhiều. Phần thưởng thứ ba và cuối cùng, những người bảo vệ từ bức tường, cũng là hiệu trưởng học viện Đế Đô Long. Giải thưởng viện trưởng đích thân chọn cho bạn là. Cường Đông dẫn một quả cầu ánh sáng vàng đến trước mặt tôi. Danh trại cấp 5. Cờ Đế Đô Long, danh trại cấp 5. Tôi vui vẻ, lại trực tiếp thưởng cho một tòa danh trại tay cầm lớn như vậy. Một lãnh chủ, thông thường chỉ có 3 cách để có được quân đội. Một là phục hồi khi khám phá bản đồ lớn. Thứ hai là tiêu tiền, mua lính đánh thuê. Loại thứ ba và ổn định nhất là xây dựng doanh trại. Các doanh trại khác nhau có thể sản xuất các loại quân khác nhau. Những binh chủng này sẽ trung thành vô điều kiện với lãnh chủ, nhưng doanh trại không dễ dàng như vậy. Doanh trại tốt thường cần phải đi sâu vào vùng đất trống rỗng nguy hiểm, khám phá các loại di tích mới có khả năng lấy được. Không hổ thẹn là phần thưởng từ bức tường tuyệt cảnh. Danh trại cấp 5 dành cho tôi ở giai đoạn này, về cơ bản là bất khả chiến bại. Tôi cười ha ha giáo sư Ngụy, lần sau lại có nhiệm vụ, hãy gọi cho tôi rất muốn tiến bộ. Ngụy Cường Đông thích thú với vẻ ngoài của tôi, tiểu tử đừng xem nhẹ. Lần này là lãnh chủ của trại mang đi không có phòng bị. Cuộc tấn công tiếp theo sẽ không dễ dàng như vậy đâu. Đúng rồi, còn một chuyện nữa là yêu cầu của hiệu trưởng. Ngụy Cường Đông vỗ trán mình. Tôi sẽ xác nhận trước, bạn là muốn đến học viện Đế Đô Long của chúng tôi đúng không? Tôi gật đầu. Ý của hiệu trưởng là hy vọng bạn có thể tham gia cuộc chiến trục xuất tà thần vào tháng tới. Trận chiến đó, ban đầu chỉ có sinh viên năm 2 mới có thể tham gia, nhưng hiệu trưởng muốn bạn thử. Cuộc chiến xua đuổi tà thần nghe có vẻ rất nguy hiểm. Ngụy Cường Đông hơi đổ mồ hôi tay, cho nên trong tình huống bình thường, sinh viên mới không được phép tham gia. Nhưng bạn đặc biệt hơn nữa còn có lời mời của hiệu trưởng. Nếu Ngụy Cường Đông đều nói như vậy, tôi tự nhiên không có lý do gì để từ chối. Vậy tôi chọn tham gia. Ngụy Cường Đông vẻ mặt nghiêm túc cảnh cáo, tận dụng thời gian này, tăng sức mạnh càng nhiều càng tốt. Nguy hiểm trên chiến trường, chuyện gì cũng có thể xảy ra. Tôi gật đầu, tôi biết rồi. Thế Ngụy, sau vài câu trao đổi, tôi rời văn phòng hiệu trưởng. Thời gian tới, tôi bắt đầu chuẩn bị lãnh địa của mình, chuẩn bị cho cuộc sống đại học sắp tới. Khoảnh khắc chụp doanh trại cấp 5 trên lãnh thổ. Về doanh trại, thông tin chi tiết xuất hiện trong đầu tôi. Đế Đô Long kỳ cấp 5, một lực lượng hiệp sĩ rồng mạnh mẽ và cơ động. Thổ Long có năng lực cận chiến tốt, hiệp sĩ rồng trên lưng cũng có thể ném súng trường, tầm xa xuyên qua kẻ thù, tốc độ sản xuất mỗi ngày. Đế Đô Long kỳ, không còn nghi ngờ gì nữa, một sự tồn tại cực kỳ mạnh mẽ. Tuy nhiên, ngay khi tôi chuẩn bị sản xuất lô Đế Đô Long kỳ đầu tiên, âm báo hệ thống lại vang lên, doanh trại bị ảnh hưởng bởi đất bị ô nhiễm, thay đổi bản chất của tòa nhà. Đế Đô Long kỳ của đế chế doanh trại. Tinh thần của Đế Đô Long kỳ bị ô nhiễm, có xu hướng bạo hành mạnh mẽ. Đế Đô Long kỳ biến thành Long kỳ bạo ngược. Long kỳ bạo ngược loại miêu tả, trái tim họ tràn đầy khát vọng giết chóc. Long kỳ bạo ngược càng bị thương nặng, chiến đấu càng điên cuồng, sức công kích tăng mạnh. Lại được giải độc rồi. Tôi đổ mồ hôi, nhưng có vẻ như Đế Đô Long kỳ sau khi được giải độc, sức chiến đấu trở nên cao hơn, và với những kỹ năng tương tự như chiến sĩ, triệu hồi Long kỳ bạo ngược. Chỉ thấy Long kỳ mặc áo giáp đỏ thẫm trang bị đến tận răng, trong tay cầm lông dài khổng lồ, có cấp 5 bạo ngược Long kỳ làm lá chắn. Tôi cảm thấy sự an toàn của lãnh thổ của tôi tăng vọt. 3 ngày sau, tôi đứng trước cổng trường Đế Đô Long, ngay khi tôi chuẩn bị vào học viện. Một cô gái tóc trắng ở xa thu hút sự chú ý của tôi. Tại sao cô ta lại ở đây? Hiệu trưởng Lưu Huệ đâu rồi? Lưu Uyển Uyển là cháu gái của Lưu Huệ. Tôi đã gặp cô ấy trong văn phòng hiệu trưởng. Mắt của hắn vì một tai nạn vĩnh viễn mất đi ánh sáng. Trong công phu của tôi, một nhóm người đến gần Lưu Uyển Uyển. Cô gái xinh đẹp này, bạn làm gì ở đây? Ngô Đức Chí, học sinh thiên tài sắc học tại học viện Đế Đô Long. Không biết người đẹp, bạn tên gì? Chỉ thấy một thanh ni. Lại gần, bên cạnh hắn, đi theo một vài thanh niên sắc mặt phù phiếm. Trên mặt Lưu Uyển Uyển tràn đầy vẻ mặt bối rối. Người đẹp, tôi thật sự không có ý gì khác. Ngô Đức Chí ánh mắt không kiêng dè nhìn Lưu Uyển Uy, đặc biệt là khi cô ta không nhìn thấy gì cả, hơn nữa là màu sắc tâm khí cơ mie, không thể không đưa tay ra. Ngay lúc Ngô Đức Chí khi sắp chạm vào Lưu Uyển Uy, tôi lao lên và tát anh ta bay đi. Anh Lâm Mặc, bạn thật kỳ lạ. Mặc dù tôi không nói dối, Lưu Uyển Uyển lại lập tức nhận ra thân phận của tôi. Tôi lạnh lùng nhìn chằm chằm Ngô Đức Chí, trêu chọc cô gái nhỏ trên đường phố. Tôi thấy bạn đang chán sống. Ngô Đức Chí tức giận chỉ vào tôi. Bạn là thằng quái nào vậy? Dám can thiệp vào công việc của lão tử? Còn tôi thì đạp lên người anh ta, xuống đất. Sau đó phát ra tiếng lợn kêu thảm thiết. Đây là em gái tôi, biết không? Sau này bạn dám bắt nạt em gái tôi, xem tôi hủy hoại bạn như thế nào. Đi thôi, đến con đường rừng của học viên GACAC. Tôi nhìn khuôn mặt có chút đỏ của Lưu Uyển.
hỏi tại sao bạn lại ở đây một mình, hiệu trưởng Lưu Huệ không đến sao? Giọng Lưu Uyển Uyển rất nhỏ, nghe có vẻ hơi mềm. Tôi đang đợi, dì tôi chưa đến. Nghe xong tôi thở dài. Nếu không phải chính mình vừa vặn đi qua, hậu quả không thể tưởng tượng được. Bạn ở đây. Một tiếng kêu lớn vang lên từ xa. Quay đầu nhìn, lại thấy Lưu Huệ, hiệu trưởng mặt lo lắng chạy tới. Bên cạnh hắn còn có một người đẹp. Khi Lưu Huệ nhìn thấy tôi, trong mắt cũng lóe lên một chút ngạc nhiên. Lâm Mặc, bạn đến rồi. Vâng, hiệu trưởng Lưu, đã lâu không gặp hai người. Lúc này Lưu Huệ nhìn động tác thân mật mình sinh viên và cháu gái, trong mắt hiện lên một chút kỳ quái. Đúng vậy, hiệu trưởng Lưu, tôi sẽ kể lại ngắn gọn những gì vừa xảy ra. Tôi thấy bạn học Lưu Uyển Uyển tự mình ở đó không an toàn, đưa cô ta vào trường. Và tại thời điểm này, người đẹp bên cạnh Lưu Huệ đột nhiên tiến lên. Lâu rồi không gặp. Trong giọng Lưu Uyển Uyển có chút bất ngờ, ngay lập tức lao vào vòng tay của người phụ nữ đó. Dì nhỏ của Uyển Uy, đồng thời cũng là hai người ở Đế Đô Long, chủ nhiệm lớp học. Ra ngoài lên vuốt ve đầu Lưu Uyển Uyển. Chủ nhiệm lớp. Trước mắt này, trông cũng là người đẹp nóng bỏng 27 tuổi. Hóa ra là chủ nhiệm lớp của mình, hiệu trưởng trường đại học mà tôi mong đợi, chắc là hình ảnh địa trung hải bụng to và ngọt ngào. Hóa ra là một người đẹp với thân hình đẹp. Cuộc sống đại học này thật tuyệt vời. Ái Ly. Giọng nói rõ ràng rồi, thế nào rồi? Bạn có hài lòng với tôi không? Tôi gật đầu như gà mổ cơm. Cô giáo Giang xin chào. Tôi là Lâm Mặc, thực tập sinh lãnh chủ 2 năm rưỡi. Sau khi trao đổi đơn giản, tôi biết Giang Ái Liên là dì nhỏ của Lưu Uyển Uyển, hơn tôi 6 tuổi. Sau khi tốt nghiệp đại học, làm giáo viên tại Học viện Đế Đô Long, sở dĩ để Uyển Uyển đăng ký thi vào học viện cũng là xem xét có dì nhỏ ở đây, chăm sóc cô ấy sẽ dễ dàng hơn. Lưu Huệ có chút bất đắc dĩ thở dài, đứa trẻ này đã trải qua quá nhiều chuyện từ nhỏ, bây giờ lại thức tỉnh thành phụ trợ tài nguyên loại lãnh chủ, chắc chắn sẽ có rất nhiều người để ý. Lãnh chủ tài nguyên phụ trợ, một loại lãnh chủ khá hiếm. Lãnh thổ của lãnh chúa tài nguyên phụ trợ, linh khí gấp 10 mấy lần lãnh địa bình thường. Đối với những thứ như vũ khí re, nuôi dưỡng thiên tài địa bảo đều có phần thưởng khá cao. Quân đội đóng quân ở đó, thậm chí sẽ cải thiện chất lượng theo thời gian, đạt được sự gia tăng lớn về sức mạnh. Một số lãnh chủ tài nguyên đặc biệt, thậm chí có thể trực tiếp ngưng tụ bản thân hư vô, nâng cấp nối cho các lãnh chủ khác. Một lãnh chủ phụ trợ mạnh mẽ như vậy, nhưng lại có khiếm khuyết chết người, đó chính là không thể tuyển mộ binh chủng trên cấp 1, là người nhà của mình. Vì vậy, nhiều lãnh chủ tài nguyên sẽ chọn hợp tác với các lãnh chủ khác bằng cách đóng quân, tăng cường khả năng phòng thủ của lãnh thổ. Nhưng cũng có một số lãnh chủ xấu xa sẽ chọn cưỡng ép chiếm lãnh thổ của lãnh chủ tài nguyên, biến họ thành nô lệ của chính họ. Có thể thi vào Học viện Đế Đô Long, lãnh địa của Lưu Uyển Uyển tất nhiên là cực kỳ hiếm có, hiếm và yếu, dễ bị ghen tị hơ. Bầu không khí hơi chán nản. Lúc này Lưu Huệ đột nhiên nói Lâm Mặc, bạn vừa là anh trai của Uyển Uyển, đuổi học sinh xấu đi, đúng không? Tôi hy vọng các bạn có thể tiếp tục duy trì mối quan hệ anh em này. Kẻ xấu âm mưu, nếu như biết anh trai của Uyển Uyển là trạng nguyên kỳ thi đại học, chắc chắn cũng sẽ hội tụ rất nhiều, tất nhiên là giúp bạn. Chúng tôi cũng sẽ trả lương hậu hĩnh. Tôi lộ ra một biểu cảm khó xử. Thành thật mà nói, tôi không muốn làm nóng chuyện này. Không phải là lãnh chủ phụ trợ tài nguyên không đủ hấp dẫn, chủ yếu là bản thân quá yếu đuối và không có nền tảng. Nếu bị thế lực lớn theo dõi, Lưu Huệ dường như hiểu tôi. Lúc này nói rằng bạn yên tâm, chỉ cần bạn một ngày là học sinh của Học viện Đế Đô Long, học viện chính là người mạnh nhất ủng hộ. Và hầu hết thời gian, buổi tối đều do dì của cô ấy chăm sóc, bạn chỉ là một cái tên thôi. Chuyện này còn phải xem ý của bạn học Uyển Uyển. Tôi chỉ vào Lưu Uyển Uyển không nói một lời. Nói ra chúng ta cũng không quen lắm. Hắn chắc chắn không muốn. Không đợi tôi nói xong, Lưu Uyển Uyển yếu ớt nói tôi muốn. Sau đó hắn dường như dùng hết sức lực gọi anh trai. Tiếng anh trai này trực tiếp làm tôi tê liệt. Khoảnh khắc khơi dậy mong muốn bảo vệ của tôi, có thể để cho một cô em gái mỏng manh như vậy, hình như cũng không phải là không được. Cứ như vậy vừa đến Đế Đô Long học viên GCAC, mở khóa thành tích, dưới sự dẫn dắt của Giang Ái Liên, tôi thuận lợi thành công xử lý tuyển sinh mới tại văn phòng quản lý giáo dục. Sau khi tôi chào Giang Ái Liên một tiếng, tôi và Lưu Uyển Uyển bắt đầu đi dạo trong khuôn viên trường. Sớm thôi, một tòa nhà đầy sinh viên xuất hiện trước mắt. Trên cùng của tòa nhà viết 5 chữ lớn, ngân hàng giao dịch Long Viên. Mắt tôi sáng lê, trong tay mình còn có lô vật liệu chưa xử lý xong, vừa vặn bán để đổi tiền. Thế là tôi liền kéo Lưu Uyển Uyển đi về phía giao dịch. Chi 30 tệ thuê một gian hàng, đặt tất cả các vật liệu thu được gần đây lên kệ. Các mặt hàng tôi bán rất phổ biến. Lên kệ không lâu thì bị quét sạch. Tôi cũng kiếm được 200.000. Chỉ có một vật liệu đợi nửa ngày cũng không ai mua, đó là phát nổ từ tay Trịnh Thiên. Kỹ năng lãnh chủ cấp B, người nộp thuế bưu chính thấp hơn. Đây là một sự gia tăng. Kỹ năng hỗ trợ tỷ lệ tuyển dụng phụ thuộc. Lý do không ai mua là bởi vì tôi niêm yết giá là 500.000. Kỹ năng là kỹ năng tốt, nhưng giá niêm yết quá cao, muốn mua. Ngay khi tôi nghĩ rằng một sự bất công như vậy hôm nay sẽ không xuất hiện, một người đẹp xuất hiện trước gian hàng của tôi. Cô gái đã xuất ha, thu hút sự bàn tán của những người xung quanh. Đây không phải là con gái của tập đoàn Hào Vũ, đại tiểu thư Trương Mẫn. Tại sao cô ta cũng đến mua sắm? Tôi dựa vào người phụ nữ giàu có nhỏ bé với nhiều tiền. Nếu chúng ta đuổi theo cô ta, chúng ta sẽ mất 30 năm. Tưởng tượng cái gì vậy? Người ta là lãnh chủ cấp 4. Bạn xem bạn có xứng không? Cô gái không quan tâm đến ánh mắt của người khác. Kỹ năng cấp B này của bạn tôi rất thích. 300.000 cộng với 2 kỹ năng lãnh chúa cấp C này, có bán hay không? Tôi nhìn cô ấy, hiển thị 2 kỹ năng cấp C. Lắc đầu nói, bọn chúng không phải thứ tôi cần. 500.000 không thương lượng, cũng không phản đối. Trương Mẫn hơi nhíu mày. 2 kỹ năng cấp C này, giá trị chắc chắn là hơn 200.000, nếu không phải vì vội
tôi chắc chắn sẽ không bán cho bạn. Nhận sách kỹ năng xong tôi còn phải đi bán nữa, rắc rối quá, tôi lắc đầu. Hay là trực tiếp đưa tiền thì hơn. Nhìn thấy khuôn mặt rồi dám của Trương Mữ, tôi nói thêm, hoặc bạn có thể nghĩ ra một cái gì đó hữu ích cho tôi, con được gọi là một lãnh chủ. Những thứ hữu dụng chỉ có mấy thứ đó thôi. Lúc này Trương Mữ được gợi ý bởi cuộn sao chết thực tế sắc tiêu ta. Cắn răng, như vậy đi, bạn đưa sách kỹ năng cho tôi sẽ đưa bạn một bản sao nâng cao. Bản sao hỗ trợ hai người vào, đưa bạn vào trong, chắc chắn là có thể bù tiền mua sách kỹ năng. Bản sao nâng cao, tôi vô thức hỏi bạn bao nhiêu tiền. Lập tức làm cho Trương Mẫn tức giận. Trên đầu bốc khói. Tôi đã mua cuộn giấy đó với giá 2 triệu lam tinh. Chị gái không đòi tiền bạn là được rồi, cuộn giấy sao chết trị giá 2 triệu. Tôi hứng thú ngay lập tức, quyết đoán kéo Lưu Uyển Uyển đóng cửa hàng. Trong một lớp học miễn phí, tôi sắp xếp cho Lưu Uyển Uyển, quay đầu liền đến bên cạnh Trương Mẫn. Mượn bản sao nhờ trốn sau lưng chị gái. Trương Mẫn lắc eo, một mặt kiêu ngạo, vừa nhìn liền biết bạn là một con gà yếu. Đúng rồi, bạn là lãnh chủ cấp mấy? Cấp 2, ha ha, quả nhiên là một con gà nhỏ yếu. Đối với ánh mắt của Trương Mẫn, tôi không nói gì cả. Sau khi vào bản sao, gặp càng sớm càng tốt. Người thân bị treo ở bản sao là thật sự bị treo. Chúng tôi khuyên bạn nên gửi người thân có khả năng phòng thủ cao vào. Và bản sao này chủ yếu là tuyển dụng binh chủng hiếm có. Đừng tìm kiếm sâu hơn, nếu không chị gái không thể bảo vệ bạn. Sau đó Trương Mẫn lấy ra một cái cuộn gia cừu. Theo dấu hiệu của hắn, tôi đặt lòng bàn tay lên cuộn giấy. Giây tiếp theo, ý thức của tôi xuất hiện trong hư vô. Đang vào bản sao của địa hình rồng. Bản sao giới thiệu trăm năm trước, một con hỏa long vương rơi xuống giữa rừng. Bị ảnh hưởng bởi xác của long vương, khu rừng này sinh ra hàng chục loại 3 đến 5 cấp hỏa diễm hệ long thú. Vui lòng chọn yêu cầu gửi người thơ. Vui lòng chọn địa điểm sao chép. 6 địa điểm đế. 4 và 5 nằm cạnh nhau. Gần đây giọng nói của Trương Mẫn vang lên từ trên không. Bạn chọn 4, tôi chọn 5. Tôi sẽ bảo vệ bạn khi chúng ta gặp nhau. Quái ở đây thấp nhất đều là cấp 3. Chắc chắn bạn không thể xử lý được. Nghe thấy lời của Trương Mữ, tôi lặng lẽ chọn điểm đến số 1. Sau đó giả vờ hoảng sợ với chị gái. Tay tôi trượt điểm thành điểm số 1. Nếu không bạn đừng đợi tôi nữa. Trương Mẫn vừa đến bản sao. Sau khi nghe tôi nói, huyết áp lại tăng vọt. Trương Mẫn tức giận dậm chân. Tên này thật sự vừa gà vừa vụng về. Thôi, cứ để hắn tự sinh tự diệt đi. Ra ngoài bồi thường cho anh ta thêm 500.000 đồng nữa là được rồi. Nghĩ thế này, Trương Mẫn không còn phân tâm, hóa thân từ giới long nữ vương. 5-10 long nha. Đi sâu vào rừng. Có những nhà vận động hành lang dưới kỹ năng này, cô ấy chắc chắn rằng trước khi thời gian sao chép kết thúc, thuần hóa 5 con địa long bậc 4. Đến lúc đó, chúng ta có thể tập hợp một đội cờ rồng hùng mạnh, tăng sức chiến đấu. Đây là điểm hạ cánh số 1. Tôi mặc áo giáp màu đỏ máu, đang thích nghi với hình đại diện mới của tôi. Bên cạnh tôi là 5 con rồng kỵ binh giống nhau. Điều đáng nói là, mặc dù bây giờ tôi là hiện thân của một tay đua rồng kỵ binh, nhưng tôi trong bộ giáp vẫn là lãnh chúa ôn dịch và vẫn có thể sử dụng được phá vỡ. Vì quái vật hoang dã của bản sao này là cấp 3 đến 5, tôi cấp 5 bạo ngược long kỳ đơn. Chắc là không khó đâu. Tôi giơ giáo lên, phát lệnh tấn công. Sớm thôi, những người trong cuộc tấn công phát hiện ra. Đó là một cự hỏa cấp 3. Số lượng có hơn 10. Tôi không nói hai lời trực tiếp xông qua giết. Sẽ giết hết bọn họ. Phá vỡ. Ngọn lửa rơi xuống đất rất hiếm, lại đứng dậy khỏi mặt đất. Những ngọn lửa này có giá trị văn hóa rất nhỏ. Tất cả những gì tôi có thể gửi về lãnh thổ, đóng vai trò là vật liệu để nhân bản. Chiến đấu tiếp tục, sớm thôi, bạo ngược long kỳ lại gặp phải một đám thứ 3. Mặc dù những con cá sấu này nổi tiếng về khả năng phòng thủ, vẫn không thể chịu được nguy cơ một phát súng của long kỳ bạo ngược. Chuyển đổi dễ dàng, tôi lại thu hoạch 20 bản sao bậc 3. Rồi, 6 con rồng hùng dữ cưỡi trong rừng. Vật liệu nhân bản cấp 3 nhanh chóng vượt mốc 100. Điều này cũng có nghĩa là đợi rời khỏi đây, tôi sẽ có 100 con mạnh mẽ cấp 3 hắc nham làm chủ chiến lực. Bản sao này khác. Đối với tôi, đó là một thiên đường bạo lực. Sau khi chuyển đổi thêm 50 bản sao vật liệu, tôi cuối cùng gặp được lô đầu tiên từ giới ma vật. Từ giới ma vật hỏa hỏa địa long số lượng đủ 10. Tôi lập tức đập vào đám địa long này. Ma vật tự tin chuyển hóa chậm hơn nhiều, nhưng may mắn thay, sức mạnh của long kỳ bị áp chế. Sau khi giết sạch đám địa long này, chuyển đổi thành công thành thi hóa địa long, vui vẻ thu hồi 9 con thi hóa địa long về lãnh thổ. Chỉ còn lại một con còn nguyên vẹn. Theo những gì tôi biết, rồng, ma vật có tính chiếm hữu mạnh mẽ đối với người khác giới. Khi rồng cái phát ra thứ gì đó giống như con người, khi gầm lê, con đực sẽ đến gần theo bản năng và cố gắng giao tiếp sâu sắc. Tôi để con rồng mai phục một bên. Hiện trường chỉ còn lại rồng cái. Thổ long ngẩng đầu lên, liên tục phát ra tiếng gầm. Vài phút nữa, một con rồng đất lửa được vui vẻ chạy tới. Chỉ thấy hắn đi tới trước mặt rồng cái, vây quanh rồng cái. Khiêu Vu sau khi xác định rồng cái không có cảm xúc phản kháng, không thể chờ đợi để ép lê. Ngay sau đó, rồng đất được phát ra một tiếng kêu lạ chói tai, toàn bộ má lập tức vặn thành một cục. Hoàn toàn nghi ngờ long sinh. Giây tiếp theo, một khẩu súng trường bắn từ bóng tối bên cạnh ngay qua trái tim, kết thúc hắn sạch sẽ. Bi kịch long sinh. Tôi ra lệnh cho con rồng tiếp tục gầm lên, mời con rồng nạn nhân tiếp theo lên sân khấu. Mặc dù phương pháp có chút không phức tạp, nhưng thắng ở hiệu quả. Ngay sau đó, con rồng thứ 2 và thứ 3 bị thu hút. Chiêu cũ, trong bóng tối. Thời gian sao chết chỉ mới qua nửa giờ.
cấp độ thứ tư của sự biến đổi của tôi, dùng đất vẽ đã tích lũy được. Lúc này, bên kia Trương Mẫn trải qua trận chiến gian khổ và phải trả giá bằng việc làm 2 chiến binh rồng bị thương nặng. Cuối cùng thu phục được 3 con hỏa địa long, hắn rất tự hào về thành tích này. Mở hệ thống liên lạc và khoe với tôi. Bạn còn sống không? Cho bạn biết tin tốt. Tôi tuyển thành công 3 con địa long bậc 4. Ha ha, hay quá. 20 người đang nằm trong nghĩa trang để hồi phục vết thương. Hỏa địa long, rất cam tâm gật đầu. Thật giỏi. Không ngờ bạn lại ngoan cường như vậy sao? Trương Mẫn tâm trạng tốt, tôi sẽ gửi tọa độ cho bạn. Đến đây tìm tôi đi. Tôi còn muốn tuyển mộ 2 địa long từ giới. Nếu gặp phải ma vật cấp 3, chị để lại cho bạn. Mặc dù chị gái này luôn đặt ra một giá đỡ kiêu ngạo nhưng người ta không tệ. Nhưng rồi một lần nữa, tôi không muốn. Ngay khi tôi chuẩn bị từ chối Trương Mẫn, tiếp tục phát chi, lúc này trong núi sâu một tiếng rồng gầm chói tai vang lên. Ngay sau đó, trong đầu 2 người đồng thời vang lên tiếng nhắc nhở. Hành 6 của kẻ xâm nhập hoàn toàn khiến địa long tức giận, thủ lĩnh sẽ xuất hiện trong 1 phút nữa. Trương Mẫn ngơ ngác, tôi chỉ là thu phục mấy con địa long thôi. Sao lại chọc giận thủ lĩnh? Bạn không làm gì sai sao? Tại sao lại chọc giận địa long? Tôi không làm, nhiều nhất chỉ một con rồng mà thôi. Điều này cũng có thể âm báo nhiệt độ đỏ vang lên một lần nữa. Tất cả người chơi tham gia bản sao này không thể thoát, cho đến khi tiêu diệt kẻ thù hoặc bị kẻ thù tiêu diệt hoàn toàn. Lúc này nằm trong dãy núi sâu nhất của rừng, linh hồn cấp 5 hỏa long đang liên tục gầm lên. Kẻ xâm nhập chết tiệt, dùng thủ đoạn hèn hạ như vậy, gây hại cho tộc địa long chúng ta, chết hết đi. Chỉ thấy hàng trăm con hỏa địa long bậc 3 và hỏa địa long bậc 4 đi ra, cảm nhận những đợt sóng liên tục từ mặt đất. Trương Mẫn bị dọa ngốc, cơ thể không thể không run rẩy dữ dội. Người nhà hiện tại của hắn còn lại 3 người, tính cả bản thân hắn cũng chỉ có 4 chiến lực bậc 4, không thể nào chống lại được nữa. Nhưng dù vậy, hắn vẫn mở kênh liên lạc. Kế hoạch để tôi chạy trốn bao xa, nhưng là bên trong máy truyền tin truyền ra tôi trước. Giọng nói nghiêm túc, giọng nói đầy không thể nghi ngờ. Cho tôi tọa độ vị trí của bạn. Trương Mẫn hơi du, chỉ cảm thấy giọng điệu đột nhiên nghiêm túc, như thay đổi người. Một cảm giác an toàn nào đó dâng lên trong lòng hắn. Trong tiềm thức gửi tọa độ vị trí của mình. Mặc dù theo quan điểm của Trương Mẫn, gửi tọa độ không có ích gì. Trong nháy mắt, đợt ma vật đầu tiên tràn ngập hướng về phía hắn. Vào mắt thấy, đột nhiên là hỏa diệm cấp 4. Dường như giây tiếp theo sẽ xé nát Trương Mẫn thành từng mảnh. Xong rồi, không đánh được. Trương Mẫn sợ đến mức xanh mặt. Trên khuôn mặt nhỏ nhắn đầy vẻ sợ hãi, ngay khi hắn chuẩn bị nhắm mắt lại, chờ bị ma vật xé tan kết cục bi thảm này. Đột nhiên, tiếng rồng gầm giống phát ra từ khu rừng bên trái. Chỉ thấy giây tiếp theo, 6 con địa long mạnh mẽ từ bên cạnh xông tới, giống như 6 chuyến tàu chạy song song, đâm mạnh vào địa long. Trong khi đó, long kỳ trên lưng địa long cầm giáo sắc nhọn, xỏ vào trái tim của hỏa địa long. Quân đội, đế quốc long kỳ, Trương Mẫn sợ quá. Đế quốc long kỳ không bạo lực như họ, hình như là đột biến. Người xuất hiện trước mắt Trương Mẫn không phải là người khác, chính là tôi. Dưới sự chỉ huy của tôi, long kỳ bạo ngược tự xếp hàng chắn trước mặt Trương Mẫn. Bị ảnh hưởng, lại thấy bạo ngược long kỳ không hề sợ hãi. Bạo ngược địa long vẫy tay liên tục xé nát kẻ thù. Những long kỳ trên lưng chúng cũng liên tục ném ngọn giáo bắn từng con quỷ một. Trong nháy mắt đã bị tiêu diệt hoàn toàn. Trương Mẫn chứng kiến cảnh tượng trước mắt, trực tiếp đứng tại chỗ, chỉ cảm thấy 3 quan điểm cạnh tranh, đôi mắt to. Đám siêu binh đột nhiên xuất hiện này là bộ tướng của ai? Một đám lính cấp 5. Đây là lính cấp 5, nhưng trong giây tiếp theo, con rồng ở giữa quay đầu lại, tháo mũ ra, để lộ khuôn mặt đẹp trai tóc trắng của tôi. Trương Mẫn há miệng ra, vẻ mặt ngạc ni, đưa ngón tay ra run rẩy âu âu. Lâm mặc của bạn sao có thể? Còn nghĩ tôi là gà yếu không? Trương Mẫn mất một chút tâm trạng chuyển biến. Héo mắt. Gà nhỏ yếu là tên yêu thích của chị gái dành cho bạn. Không ngờ, gà yếu ớt. Bạn là một lãnh chúa cấp 2, có thể tuyển được binh sĩ cấp 5. Dị chiều sẽ đến ngay. Bạn ở ngay sau lưng tôi, đừng đi đâu cả, ai muốn bạn bảo vệ. Trương Mẫn miệng nói như vậy, thân thể lại rất thành thật dựa vào giữa. Hành như chốc, rất tò mò nhìn bóng lưng tôi. Gã này hình như không có trong tưởng tượng của mình. Đơn giản vậy, rất nhanh, ma vật cấp 3 lại lao về phía tôi. Bạo ngược long kỳ 1L liên tục thu hoạch máu thịt. Ma vật rơi xuống, tôi không gọi họ dậy ngay. Những người này có thể còn dùng được nữa. Sau khi trải qua khoảng 3 đợt dị chiều, sau khi giết gần 30 con hỏa địa long, sâu trong rừng, một giọng nói giận dữ vang lên. Kẻ xâm nhập chết tiệt, sao các ngươi dám tấn công địa bàn của hỏa long vĩ đại? Ta sẽ tự tay giết các ngươi. Giây tiếp theo trong rừng rậm xuất hiện 30 con địa long hỏa. Phía sau họ, nó đi theo những ngọn lửa dày đặc, là hỏa long ở giữa địa long, đặc biệt lớn. Khoảnh khắc nhìn thấy con rồng lửa này, Trương Mẫn kêu lê. Đây là một con anh linh cấp 5 và con rồng lửa ma thuật. Khi Trương Mẫn nhìn thấy con anh linh và ma vật này, mắt lập tức sáng thành bóng đèn phia. Nếu có thể tuyển được con rồng lửa này, đó thực sự là sự tồn tại đỉnh của chóp. Nhưng sớm thôi, hắn lại đem ý tưởng không thực tế này ném ra. Tuyển dụng anh linh cấp 5, đừng đùa nữa, không bị đánh coi như không tệ. Ngay cả đại lãnh chủ cấp 6 trở lên, muốn tuyển dụng đến cấp 5 anh linh, cũng phải tốn rất nhiều tiền.
mà chính mình chỉ là cấp 4 lãnh chủ mà thôi. Đi kèm với phiên bản tiền thưởng sức mạnh tiệc tùng, làm cho ma vật xung quanh phấn khích vô cùng, cùng với hướng dẫn tấn công chung. Ma vật xông lên phát động tổng tấn công. Đồng thời, tôi đưa tay ra nhìn xác chết phía sau con rồng lửa. Giây tiếp theo, chỉ thấy những con nguyên bản còn nằm trên mặt đất, xác chết bất động. Lúc này tất cả đều giống như bị động kinh, điên giật. Cho dù đó là quái vật cấp 3 hay là hỏa long cấp 4, nhanh chóng đứng dậy khỏi mặt đất. Nhìn thấy cảnh này, đồng tử của Trương Mẫn đột nhiên co lại, một khuôn mặt phức tạp, nói với tôi: "Bạn là ai?" Cho đến bây giờ, Trương Mẫn mới nhận ra, bản thân còn chưa biết tính chân thực của người này. Tên tôi là Lâm Mặc, sinh viên năm nhất, tôi kiểm soát đội quân Thây Ma. Nhân hai bên tấn công, lao về phía hỏa diệm. Một bên nói, Trương Mẫn môi nhấp nháy, không nhịn được hít một ngụm lạnh lên. Bạn là người đã thức tỉnh. Trạng nguyên toàn quốc. Chả trách có thể lấy ra 5 tên lính, thì ra là bạn. Dường như là cảm thấy giọng điệu của mình hơi quá mạnh mẽ. Trương Mẫn lại có vẻ mặt kiêu ngạo, chị gái có tầm nhì, tùy tiện mang theo một con gà nhỏ yếu, đều có thể là số 1 trong kỳ thi tuyển sinh đại học. Nhưng trong mắt tôi, bạn vẫn là tên tiểu học ngu ngốc và đáng yêu đó. Ha ha, tôi không có thời gian để nói chuyện với cô ấy. Lúc này đội quân Thây Ma và rồng bạo ngược, tiềm năng, bao quanh con rồng lửa và gia đình nó. Rồng lửa cảm thấy có gì đó không ổn, ngay lập tức ngẩng đầu lên giải phóng kỹ năng ngọn lửa sao băng. Hàng trăm thiên thạch cỡ cối xay rơi từ trên trời xuống, đập vào đội quân Thây Ma. Mắt tôi ngưng tụ, giơ tay giải phóng kỹ năng đối phó, máu. Đội quân Thây Ma hóa điên cuồng, tốc độ tăng vọt. Nó đến trước khi thiên thạch rơi xuống. Trong nháy mắt, cùng với gia đình của rồng lửa xé xác nhau, trong nháy mắt, gia đình của rồng lửa được vào một lỗ. Chỉ còn lại nó, một cái cảm giác ánh sáng xé rách. Điều khiến nó cảm thấy tuyệt vọng nhất là người thân đã chết của nó lại bò lên khỏi mặt đất, sau đó nhai răng nanh với nó. Rõ ràng đã là hình dạng của nhà người khác rồi, kẻ xâm nhập chết tiệt. Chết tiệt. Cho dù là làm quỷ cũng sẽ không bỏ qua cho ngươi. Rồng lửa nhai răng nanh, cố tỏ ra hung dữ hết mức có thể. Chỉ tiếc, so sánh với biến dạng gấp 10 lần khuôn mặt xung quanh, răng của nó rõ ràng không có sức răn đe. Chuyển đổi ma vật cấp 5, đứng lên hơi khó, ngay khi tôi chuẩn bị ra lệnh giết. Nhưng là phía sau Trương Mẫn đột nhiên nói ra, em trai tiểu học Lâm Mặc, bạn đã nghe về kho báu của rồng chưa? Tôi vô thức trả lời, Long tộc có thói quen thu thập của cải. Chúng sẽ giấu những kho báu quý giá của họ sâu trong hang ổ của họ. Nó được gọi là kho báu của rồng. Long tộc có thói quen thu thập của cải. Chúng sẽ giấu những kho báu quý giá của họ sâu trong hang ổ của chúng. Nó được gọi là kho báu của rồng. Trương Mẫn nói, con rồng lửa này là anh linh và ma vật cấp 5. Ít không thấp. Chắc chắn có kho báu của rồng. Sao đột nhiên lại cộng lại? Tôi không nói nên lời. Nói thẳng đi. Bạn yên tâm, cho dù yêu cầu gì tôi cũng sẽ không đồng ý. Nghe ra tôi đang nói đùa. Trương Mẫn nắm thắt lưng của tôi một chút. Trở lại bình thường. Tôi muốn tuyển dụng con rồng này. Sau khi tuyển dụng thành công, kho báu tài năng rồng thuộc về bạn. Tất nhiên bạn cũng có thể chọn giết con rồng hôi thối thích nói chuyện rác rưởi này đi. Bạn sẽ mất kho báu tài năng của rồng và nhận được một con rồng hôi thối và bẩn thỉu. Và chị Trương Mẫn, ưu đãi của tôi giảm 100 hình phạt. Bạn phải suy nghĩ cẩn thận nhé. Ha ha, tôi bị bộ dạng của Trương Mẫn làm cho cười rồi. Vậy bạn thử xem. Tuyển dụng thất bại rồi giết nó. Trương Mẫn vẻ mặt hưng phứ, bước một bước nhỏ liền đi về phía rồng lửa. Nhưng chẳng bao lâu sau, tiếng cười của rồng lửa vang lên bẩn thỉu. Con chuột nhỏ bẩn thỉu. Ngươi có tư cách gì để trở thành chủ nhân của bản long? Bản long chết đói và bị đánh chết, chắc chắn sẽ không có trứng thối như ngươi. Thỏa hiệp. Trương Mẫn mặt đen quay lại bên tôi, rác rưởi rồng này nói quá nhiều, giết nó đi. Nếu bạn thật sự muốn tuyển nó, tôi có một cách. Cách nào? Trương Mẫn vẻ mặt buồn bã, tôi khẽ búng tay. Chỉ thấy đội quân Thây Ma tự động tránh ra. 5 con rồng cái đi lên. Xung quanh rồng lửa bắt đầu tư thế. Rồng lửa lúc đó rất sợ hãi, cả con rồng co lại thành một quả bóng, đôi cánh với đôi mắt. Cơ thể run rẩy dữ dội có nghĩa là bây giờ nó đang hoảng loạn. Con rồng này sợ cái gì? Khi Trương Mẫn biết cha, mặt nhỏ đỏ bừng. Chơi như vậy phải không? Bạn quá tệ. Cuối cùng dưới uy quyền của tôi, rồng lửa hoàn toàn khuất phục. Thuận lợi được Trương Mẫn tuyển dụng thành anh linh lãnh thổ. Rồng lửa chỉ có thể ngoan ngoãn đem kho báu tài năng của rồng giao đi. Nhìn cái dương vàng lơ lửng trước mặt, tôi xoa tay rồi chọn mở ra. Chúc mừng bạn đã nhận được 10.000 vàng. Nhận bản vẽ xây dựng Vạn Lý Trường Thành. Nhận bản vẽ xây dựng tháp pháo. Nhận nhà máy vàng. Thợ sửa máy có được kỹ năng cấp C để nâng cấp khối lượng thành 3. Nhận thẻ xâm nhập. Đúng là kho báu mà tộc rồng thu thập được. Lần này cho rất nhiều thứ tốt. Chỉ riêng 10.000 vàng đó thôi cũng đáng giá. Tường sắt và tháp pháo có thể tăng cường khả năng phòng thủ lãnh thổ. Nhà máy yêu tinh cũng tốt. Tinh linh cơ khí được sản xuất, có thể tiến hành sửa chữa chiến binh. Nó cũng có thể được bảo trì sau chiến tranh. Nhưng điều làm tôi ngạc nhiên nhất là mở hộp ra một thẻ xâm nhập. Thẻ xâm nhập, nếu bạn biết tọa độ của các lãnh chủ khác, có thể cưỡng ép xâm chiếm lãnh địa này. Với thẻ xâm nhập này, có nghĩa là tôi có thể xâm chiếm Tà Thần bất cứ lúc nào, lãnh thổ của Mã Lập. Nhưng xem xét rằng Mã Lập là một bậc bố chúa tể độc ác, trước cuộc xâm lược chính thức, tôi còn phải tăng thêm một chút thực lực mới được. Tiện tay mở bảng điều khiển lãnh chủ lâu rồi không chú ý. Bảng điều khiển đã lặng lẽ thay đổi. Lãnh địa thứ hai của màn hình có diện tích 25 km vuông. Thân thuộc cấp 2 áo giáp đen cương thi cấp 5 13.
Vật liệu nhân bản 169. Địa Long 50 làm bạo ngược Long Kỳ 15. Đã có xây dựng. Tiểu đoàn Đế quốc Long Kỳ. Tòa nhà có thể xây dựng. Tháp pháo đảo, nhà máy vàng, đất ông Nhiễm. Ông Nhiễm dường như không thể ngăn cản bạn trở nên mạnh mẽ hơn. Cố lên, cố gắng vì kẻ mạnh hơn đi. Lãnh chủ kỹ năng. Máu thịt bùng nổ bi, ngoại trừ cấp bậc lãnh chủ hơi thấp. Nhưng cái khác cũng được, đặc biệt là người thân. Không chỉ chất lượng cao, hơn nữa tất cả đều là binh chủng đột biến. Mỗi binh chủng đều có thuộc tính mất đi kéo dài. Sức chiến đấu khá ấn tượng. Sức mạnh như vậy, so với từ giới lãnh chủ cũng không tệ hơn bao nhiêu. Khi thời gian sao chép kết thúc, tôi giới thiệu không gian hư vô, nhưng vừa trở lại thực tế, tôi thấy Trương Mẫn, khuôn mặt tinh tế tiến về phía mình. Sau đó thì thầm vào mặt bên của tôi. Hiện thực không giống như thế giới lãnh chủ, mặt tôi đỏ lên ngay lập tức. Em trai tiểu học ngốc nghếch còn nhút nhát nữa. Trương Mẫn dường như đã phát hiện ra lục địa mới. Nụ cười chạm vào vai tôi. Cảm ơn bạn rất nhiều, giúp tôi thu phục anh linh cấp 5. Trương Mẫn rất nghiêm túc cảm ơn. Là lãnh chủ. Một anh linh cao cấp của thuộc tính rồng, sự thăng tiến của cô ấy khá lớn, thực lực có thể nói tăng lên rất nhiều. Cái này cho bạn là lời cảm ơn của bạn. Trương Mẫn đưa một tấm thẻ vàng, trên đó được đánh dấu bằng chữ 100 vạn. Bạn có thể dùng thẻ vàng này chi tiêu tại bất kỳ cửa hàng nào thuộc sở hữu của tập đoàn Hảo Vũ. Trương Mẫn giải thích, hơn nữa sẽ tự động nâng cấp lên VIP vĩnh viễn. Thấy tôi mặt do dự, Trương Mẫn chỉ có buộc nhét thẻ vàng vào túi tôi. Cầm lấy, đây là tình yêu của chị gái dành cho bạn. Trương Mẫn vui vẻ, đôi mắt to, cười thành lưỡi liềm, càng nhìn tôi càng thuận mắt. Đặc biệt là bản thân tôi, cũng tốt, vẫn là gà con vừa nhập học. Điều này khiến Trương Mẫn càng thích hơn. Tôi hò nhẹ, chị gái lịch sự rồi. Chúng ta cũng là đôi bên đều có lợi, bây giờ giao dịch đã kết thúc. Chúng ta tạm biệt nhau. Tôi biến mất trong lớp học. Chỉ để lại Trương Mẫn vẻ mặt ngơ ngác đứng tại chỗ. Dậm chân thất vọng, không phải. Tiểu học đệ, bạn để lại cho tôi thông tin liên lạc. Tôi rời khỏi lớp học, tôi luôn cảm thấy như có chuyện gì đó mình đã quên. Nhưng tôi không thể nhớ mình đã quên điều gì, cho đến khi giáo viên chủ nhiệm Giang gọi điện thoại, tôi mới nhớ. Kéo Lưu Huyền Huyền đến lớp học, vội vàng chạy về. Cũng may lúc này Lưu Huyền Huyền đang yên tĩnh, ngồi ở góc bàn học. Xoa xoa đầu Lưu Huyền Huyền, đi thôi. Đi thôi, anh trai đưa em đi ăn tối, dì của em mời. Lưu Huyền Huyền vì tính đặc thù của cơ thể, bình thường sẽ do Giang Ái Liên đích thân chăm sóc, sau khi ăn xong sẽ chia tay với tôi. Trở lại ký túc xá mà trường đã phân bổ cho mình, tôi ở phòng 314, tòa nhà ký túc xá số 10, các sinh viên của học viện đều là phòng đơn. Sau khi rửa mặt, tôi sẽ vào lãnh thổ để sắp xếp gia đình. Cơ sở nhân bản máu thịt trong lãnh thổ đang hoạt động điên cuồng. Đầu tư vật liệu máu thịt cấp 3, lát nữa, rồi đi ra một con khổng lồ hắc nham. Lúc này tôi đã có 4 bản sao máu thịt. Trung bình mỗi bản sao, nhân bản 10 phút một con. Tốc độ hơi chậm rồi, nếu không phải có tòa nhà để đặt trên mạng. Tôi nóng lòng muốn đặt 17-18 đồng nghiệp sản xuất, cùng với máu thịt, không ngừng ngày đêm. Phá vỡ hoạt động, từng hàng hắc nham được nhân bản gọn gàng. Chúng đứng từng hàng một. Bên cạnh. Trong một đêm, tôi đã nhân bản được 200 con tạ tân đá đen. Những lực lượng này so sánh khi thi tuyển sinh đại học có thể nói mức tăng khá lớn. Sắp đến ngày đầu tiên đi học rồi. Điều đầu tiên giáo viên chủ nhiệm Giang làm, đó là tổ chức cuộc thi tuyển chọn đội trưởng. Luật rất đơn giản, chỉ có 4 người, đóng quân bên cạnh những viên pha lê ở 4 hướng. Mỗi người chỉ có thể gửi 10 người thân tham chiến. Cuối cùng đẩy binh, pha lê hoặc người thân toàn diện để xác định người chiến thắng. Hơn nữa loại này trong học viện thi đấu, thông thường là sử dụng bàn cát mô phỏng để thực hiện. Người thân chỉ là số hóa, cách chiếu để tham gia trận CE, sẽ không có thương vong đáng kể. Theo sự sắp xếp của Giang Ái Liên, một chiến trường mô phỏng nơi 4 đội quân đối đầu nhau, đặt nó ngay giữa lớp học. Tôi và một số ứng cử viên khác đang ngồi quanh bàn cát, đứng lại bên tay trái của tôi. Một cô gái đeo kính khoáng nói: "Thầy Lâm là người mạnh nhất trong 5 người chúng ta. Tôi đề nghị chúng ta cùng nhau đối phó với hắn trước, chỉ có đánh bại hắn, chúng ta có thể có cơ hội tranh cử lớp trưởng." Tên cao gầy bên tay phải của tôi lập tức gật đầu đồng ý. Tôi nghĩ phương án này khả thi, người béo đối diện nói đúng. Đây là kỳ thi tuyển sinh đại học năm nay, 3 đánh 1, tôi cảm thấy rất hợp lý. Khóe miệng tôi giật ra 2 cái, mấy thằng này. Ai chọc là tôi chọt. Muốn đánh tôi một cái, nhưng nhìn thấy vẻ mặt đắc ý của tên béo chết tiệt đối diện, tức giận của tôi cũng lên, 3 đánh 1 phải không? Thôi nào, tài sợ ai. Trận chiến bắt đầu. Ý thức của 4 người tự động vào bàn cát mô phỏng. Đồng thời, tất cả lớp, bao gồm cả Giang Ái Liên, cũng mở chế độ xem chiến tranh. Bên trong bàn cát, nhìn xung quanh là một đồng cỏ rộng lớn. 10 người chơi chọn yêu cầu thả người thân. Tôi sẽ đưa hắc nham tà tân vào trận chiến. Binh sĩ cấp 4 và cấp 5 thuộc về lá bài chủ chốt của tôi. Loại đánh nhau nhỏ này hoàn toàn không cần phải gửi đi, chỉ cần hắc nham tà tân là đủ. Bên kia, cô gái duy nhất trong 3 tên là Tống Khả. Phụ thuộc là một nhóm, một lực lượng ma thuật tầm xa được tạo thành từ hơn người cấp 3. Có một anh hùng hiếm có, tên là Tôn Cao Thành, mang theo một nhóm người đầu bò cấp 3, người nhà của Từ Nhị Hổ. Là một nhóm kỵ binh sói cấp 2 rất cơ động. Đội ngũ 3 người tập hợp lại, hướng về trạm của tôi. Học sinh trong lớp xem trận đấu. Thảo Lua, 3 đánh 1,
Cho dù Lâm Mặc là vô địch thì đại học cũng không chịu nổi nữa, chắc chắn không chịu nổi, có thể thi vào học viện, ai không phải là một thiên tài. Ba thiên tài đánh một thiên tài. Thấy Lâm Mặc thua rồi, nhìn kìa, chiến binh đầu bò của Tôn Cao Thành bắt đầu phát huy sức mạnh, cùng với tiếng la hét vang lê. Tầm nhìn trở lại chiến trường của căn cứ quân đội thứ tư. Chỉ thấy 10 chiến binh đầu bò đang gào thét. Đến căn cứ của tôi, họ đang cầm những tấm khiên khổng lồ cao hơn 2 mét, trong đội ngũ xen kẽ với đội ngũ của Tống Khả. Những cái khiên này, nhưng nó được làm bởi thợ thủ công với giá lớn. Ngay cả kiếm sĩ cấp 3 cũng không thể dễ dàng xuyên qua. Tôn Cao Thành vẻ mặt đắc ý, không thể không hét lên rằng những người lính tấn công, săn bằng các tòa nhà của kẻ thù. Ha ha, tôi sẽ hỗ trợ các bạn. Từ Nhị Hổ cười lớn, cũng ra lệnh tấn công. Chỉ thấy một bên trong bụi cỏ lao ra 10 con sói kỵ binh. Chúng nằm rải rác ở hai bên sườn, sẵn sàng hỗ trợ, có thể kích động giúp. Yên tâm đi mọi người, nếu tôi có thể đưa đội ngư dân của tôi xuống lòng đất, tôi sẽ giải phóng lời nguyền cho mọi kẻ thù trong đồn, làm suy yếu sức chiến đấu của họ. Giây tiếp theo, một quả đạn pháo đến từ hướng căn cứ của tôi. Ngay sau đó là một tiếng nổ, đột nhiên nổ tung từ trung tâm lực lượng đầu bò, lật ngược người nổ tung người đầu bò. Ngọn lửa nhanh chóng lan rộng khắp nơi. Sau khi lây nhiễm cho người đầu bò và ngư dân, đốt cháy. Chuyện gì vậy? Chuyện gì đã xảy ra? Tôn Cao Thành sắc mặt cứng đờ, vội vàng gọi đội giải tán. Nhưng Tống Khả vẻ mặt kinh hãi ác hét lên nhìn kìa. Cái quái vật gì vậy? Lúc này đang ở trước trạm của tôi. Mới còn hắc nham ta tân, không biết khi nào. Khoảnh khắc nhìn thấy những người lính đột biến này, lớp học lập tức nổ ra một trận kinh hô. Đây là loại binh chủng gì vậy? Không có trong sách. Giống như người khổng lồ núi, nhưng toàn thân áo giáp màu đen cũng quá đẹp trai phải không? Nhìn kỹ đi, bọn chúng mang súng trên lưng. Những người khổng lồ này là đơn vị tác chiến tầm xa. Theo lệnh của tôi, thùng súng bắt đầu bắn. Sau khi đạn pháo tạo ra những vết đen trên không, vào quân đội đầu bò. Ngay sau đó là tiếng nổ liên tục. Ngọn lửa lan nhanh dưới chân người đầu bò. Trong vụ nổ và ngọn lửa, chiến binh đầu bò tổn thất nặng nề, tiêu tan tại chỗ. Làm sao có thể? Tôn Cao Thành mở to mắt, không dám tin. Tại sao chiến binh đầu bò của tôi lại yếu như vậy? Cái quái gì thế này? Lâm Mặc có hắc không? Nhưng là một bên Tống Khả sắc mặt khó nhìn thấy, đưa quân đội ra khỏi đám cháy. Những ngọn lửa đen này là hắc nham địa long cấp 4, có đặc tính ăn mòn mạnh trên cơ thể, có thể giảm đáng kể khả năng phòng thủ của binh chủng. Tôi đã quan tâm đến Tống Khả. Cô gái đeo kính này rất biết nhìn, thoạt nhìn liền thấy đây là ngọn lửa của hắc nham địa long. Nhưng chỉ nhìn ra cũng không có tác dụng gì. Trong khi Tống Khả và Tôn Cao Thành, khi sơ tán những người lính còn lại. Tôi đang đến. Cùng với tiếng nổ, âm thanh liên tục, 10 chiến binh đầu bò và 10 người khác bị tiêu diệt. Nhìn thấy đội của mình bị như vậy, dễ dàng đánh loạn, Tống Khả và Tôn Cao Thành vẻ mặt thất vọng. Hắc Nham Tà Tân lập tức giày giết hai đội. Các bạn học khác trong lớp cũng nhìn thấy toàn bộ quá trình. Hít một hơi, cái này cũng quá mạnh phải không? Cái này là thực lực của binh sĩ cấp 3, chủ yếu là vì ngọn lửa quá nghịch thiên, mang theo thuộc tính phòng thủ. Cái này ai có thể chịu được, vẫn coi thường bạn học Lâm Mặc. Không hổ danh là số 1 trong kỳ thi tuyển sinh đại học. Tuy nhiên, khi các sinh viên ngạc nhiên trước gia đình tôi, khi mạnh mẽ, Từ Nhị Hổ phát lực huyết cùng bạo. Chỉ thấy bọn sói kỵ binh của hắn rút tay mũi ra, đâm vào chính mình. Cùng với máu phun ra, thú cưỡi sói lớn lên điên cuồng. Trong nháy mắt liền hóa thân thành ma lang cao gần 2 mét. Chỉ thấy những con sói này ném kỵ binh trên lưng, chạy nhanh đến trạm của tôi. Từ Nhị Hổ gào thét một tiếng nặng nề bầy sói khát máu, sử dụng sức mạnh của bạn để xé nát kẻ thù phía trước. Đạn của các tà tân hắc nham đang tiến về phía lũ sói, nhưng bởi vì chúng cực kỳ linh hoạt và phân tán, cuối cùng chỉ tiêu diệt được không đến 4 con sói khổng lồ, 6 con sói còn lại đến trước trạm. Tấn công vào hắc nham Titer. Lúc này hắc nham tà tân tiến vào chế độ tác chiến cận chiến. Khi con sói đến gần, hắc nham tà tân cánh tay liền hướng về phía ma lang đánh. Ma lang nhanh chóng bị một đôi tà tân bao vây, đập thành bùn thịt, cảnh tượng rất tàn bạo. Trong thực tế, Từ Nhị Hổ và hai người kia cùng một khuôn mặt trắng bệch. Họ chưa bao giờ mơ tới, người thân tự hào của mình, đơn giản như vậy mà đã bị tôi tiêu diệt rồi, hơn nữa vẫn là trong trường hợp 3 đánh 1. 3 người thất bại. Lúc này trong lòng Giang Ái Liên cũng dâng lên một làn sóng. Không ngờ thằng nhóc này 1 đánh 3 lại thắng. Xem ra tôi vẫn xem thường Lâm Mặc. Kết thúc. Khôi phục lại thái độ nghiêm túc. Chúc mừng bạn học Lâm Mặc đã giành được chiến thắng cuối cùng. Lớp trưởng do bạn học Lâm Mặc làm. Các bạn học khác có ý kiến khác không? Kết thúc lớp, không ai phản đối. Và điều đầu tiên tôi làm khi trở thành lớp trưởng là bị giáo viên xinh đẹp và lạnh lùng. Giáo viên gọi đến văn phòng, đây là phần thưởng của bạn trở thành lớp trưởng lớp 5, chọn cho mình một cái đi. Giang Ái Liên chỉ vào một màn hình điện tử, khi tôi nhìn thấy một loạt các mặt hàng trên màn hình. Mắt nhìn thẳng. Danh trại sơn cự nhân cấp 3, quận tuyển dụng hiếm có, kiến trúc tiên tia, ngay cả các loại kỹ năng lãnh chủ cấp C. Nhìn thấy vẻ mặt ngạc nhiên của tôi, Giang Ái Liên giải thích, đây là học viện Đế Đô Long, cửa hàng đổi tiền công cộng được thành lập, hoàn thành các nhiệm vụ và hoạt động do nhà trường giao. Nhận học phí, sau đó bạn có thể ở trong cửa hàng đổi tiền công cộng, đổi các mặt hàng bạn cần. Nhưng cửa hàng đổi hàng bạn nhìn thấy bây giờ chỉ là cửa hàng cấp 1 thôi, cửa hàng cấp cao hơn, thậm chí sẽ có kỹ năng lãnh chúa cấp AC và sự tồn tại của cấp độ 5 trở lên. Làm thế nào để mở khóa cấp độ cao hơn? Chuyển khoản tích lũy thông qua chủ đề này,
Hiểu đơn giản là nhận được nhiều tín chỉ hơn. Miễn là tín chỉ lớp học đủ cao, bạn có thể nhận được quyền đổi tiền cao hơn. Học viện Đế Đô Long. Tín chỉ là một nguồn tài nguyên rất quan trọng. Miễn là bạn có đủ tín chỉ, về cơ bản có thể ở học viện nhận bất kỳ mặt hàng nào bạn cờ. Không ngờ còn có ưu đãi như vậy. Tôi xoa tay, ngay lập tức bắt đầu chọn trong số các sản phẩm rực rỡ. Cuối cùng, tôi đã chọn một hóa thạch anh hùng hạng nhất. Như một phần thưởng, hôm nay lúc 2 giờ chiều để tiến hành tất cả các lãnh chúa mới. Kiểm tra sức mạnh, bạn đi thông báo đi. Tôi gật đầu, ngay lập tức rời khỏi văn phòng. Giờ nghỉ trưa, khi tôi sử dụng tăng cường cho Hắc Am Du Hiệp. Thông ti, phía sau con sói có thêm một dấu hiệu +1. Tăng cường thành công, kỹ năng bóc của Hắc Am Du Hiệp được tăng cường. Sức chiến đấu tổng thể của quân đội lại tăng lên không ít. 2 giờ chiều, tất cả các sinh viên mới được bao quanh bởi một cuộc thi lớn. Bên lề, xin chào mọi người, tôi là Ngụy Cường Đông. Hôm nay chúng ta sẽ tiến hành, đó là bài kiểm tra sức mạnh về hóa thân của lãnh chủ. Mời các sinh viên năm nhất của tất cả các lớp lần lượt tiến lên, kiểm tra hóa thân lãnh chủ của riêng bạn. Khi bài kiểm tra bắt đầu, các sinh viên bước lên từ đám đông. Từ Nhị Hổ lớp 5 tình nguyện đi phía trước. Hóa thân lãnh chủ của hắn là một đội trưởng lang kỳ ưu tú. Con sói trông rất dữ tợn. Từ Nhị Hổ. Đội trưởng lang kỳ ưu tú, sở trường tấn công, có thể phát hành để kiểm soát kẻ thù, đánh giá chung 76, lớp 8 triệu đạt khai. Tấn công, đại úy pháo hạng nặng, sở trường tấn công, có thể ném bom các tòa nhà đối phương từ xa, điểm tổng hợp 75. 1 giờ trôi qua trong nháy mắt, hầu hết học sinh sau khi kiểm tra đã hoàn thành đánh giá, những đánh giá này sẽ ở dạng dữ liệu, được lưu trữ trong hồ sơ sinh viên của họ. Sau này khi sắp xếp các loại nhiệm vụ định hướng, sẽ lấy những dữ liệu này làm tài liệu tham khảo. Bạn học Lâm Mặc, xin vui lòng cho thầy hóa thân lãnh chúa của bạn. Giây tiếp theo, một bóng đen khổng lồ chậm rãi ngưng tụ trên nền tảng. Con rồng hung dữ nằm trên mặt đất, hiệp sĩ áo giáp đỏ thẫm ngồi trên lưng rồng. Một loại hiệp sĩ địa long hỗn hợp với khí thế xuất hiện trên nền tảng thử nghiệm. Bạo ngược long kỳ xuất hiện, gây ra toàn trường một tiếng la hét. Đây là hóa thân gì vậy? Đẹp trai quá, chắc là biến thể của địa long kỵ sĩ, cho người ta một cảm giác rất ác. Thảo luận liên tục, so với các sinh viên mới khác, tôi rõ ràng là quá hung hăng. Bạn học này, xin vui lòng tháo mũ bảo hiểm ra, chúng tôi cần xác nhận bài kiểm tra nhận dạng của bạn. Giáo viên gọi tôi gật đầu. Khoảnh khắc tháo mũ bảo hiểm ra, hiện trường lập tức vang lên tiếng hét của cô gái. Đẹp trai quá, là cảm giác rung động, trái tim lại động đậy. Có bạn gái chưa? Tôi muốn tỏ tình với bạn. Em yêu anh. Sau khi xác nhận danh tính, tiếp theo là hóa thân của lãnh chủ. Đánh giá sức mạnh, chỉ thấy long kỳ bạo ngược. Xuất hiện một thạch cự nhân cấp 4 đang thử nghiệm. Giáo viên thử xem. Con rồng hung bạo lao tới phía thạch cự nhân. Lòng bàn tay trước của địa long, trên ngực của cự nhân. Móng rồng sắc nhọn, gần như ngay lập tức xé nát cự nhân, biến mất tại chỗ. Hiện trường đã chết. Tất cả học sinh đều mặt đờ đờ, miệng mở to, nó có thể nhét cả một quả trứng đà điểu. Lớp 5 tân sinh viên Lâm Mặc hóa thân bạo ngược long kỳ, giết thạch cự nhân cấp 4. Điểm tổng hợp 100. Chúc mừng, Lâm Mặc đạt điểm cao nhất trong bài thi này. Tín chỉ cộng 100, lớp 5. Tất cả học sinh lớp 5 mỗi người thêm 20 tín chỉ. Lời này vừa ra, toàn trường nổ ra tranh cãi gay gắt. Nhận được vị trí đầu tiên có thể thêm tín chỉ, bây giờ tiền Tinh Lam đổi tín dụng là 101. Tương đương với việc sử dụng 2.000 một cách vô ích. Điều này thật tuyệt phải không? Khi tôi thoát khỏi trình mô phỏng, bài kiểm tra này cũng đã kết thúc. Đội trưởng, chúng ta đi ăn chung đi. Từ Nhị Hổ đề nghị, 4 năm đại học. Chăm sóc nhé. Tôn Cao Thành ôm một mặt xấu hổ. Trong khi mọi người đang bàn tán sôi nổi, một giọng nói vô cùng kiêu ngạo vang lên từ bên cạnh. Lâm Mặc, hôm nay bạn thật tuyệt vời. Toàn bộ ý nghĩa, ánh đèn sân khấu của tân sinh đều để một mình bạn cướp đi rồi. Rất đẹp trai. Tôi nhìn theo âm thanh, nhưng lại thấy một người tóc vàng đi qua. Phía sau hắn còn có 7-8 người con trai. Các học sinh lớp 5 lập tức căng thẳng. Những học sinh đột nhiên đến gừ, rõ ràng là định đến kiếm chuyện. Nhưng là tóc vàng tiếp tục không nhanh không chậm nói. Đừng nghĩ rằng đạt được điểm tối đa là tốt như thế nào. Trước mặt tôi, tất cả cái gọi là tài năng của bạn đều là rác rưởi. Em trai bên cạnh Ngô Đức Thí vội vàng trả lời điện thoại. Ngô thiếu là kinh thành Ngô gia nhị thiếu gia. Các bạn đấu chảy máu, tài nguyên, đối với Ngô thiếu gia mà nói không có giá trị gì. Biết rõ thì nhanh đến đây gọi ông. Ngô thiếu tùy tiện thưởng, đủ cho các bạn vinh hoa phú quý cả đời. Ngô thiếu gia. Nhị Hổ vẻ mặt khinh thường, giả vờ cái gì? Bạn là đồ cùi bắp. Tôn Cao Thành cũng một mặt cười lạnh. Ngô thiếu nhớ kỹ, lão tử là cháu trai của bạn. Mặc dù vừa mới vào lớp không lâu, nhưng lớp 5 lại thể hiện sự đoàn kết khác thường. Cùng kẻ thù, nhất trí bên ngoài. Ngô Đức Trí thấy học sinh lớp 5 chỉ vào mũi tôi và mắng Lâm Mặc rác rưởi. Chỉ dám trốn sau lớp của bạn phải không? Lần trước bạn làm hỏng việc tốt của lão tử, hôm nay tôi sẽ giết bạn. Tôi có chút không nói nên lời. Tôi nói tóc vàng, bây giờ là xã hội pháp trị, không thể động dao động súng. Nói lại đi, lão tử không phải tóc vàng, vậy tóc bạn màu gì? Màu vàng không phải là lông vàng sao? Lão tử giết bạn.